Cùng lúc đó, trong một khách sạn khác, một người phụ nữ mặc đồ đen đang đứng trước cửa sổ phòng, vẻ mặt đầy ưu sầu nhìn ra xa. Lần này cô ta đến Vân Xuyên là để tìm di vật thuộc về mình. Đúng lúc này, một người đàn ông bước vào cung kính báo cáo: "Tiểu thư, đã tìm thấy thi thể của Tân Diễm Phi." Người phụ nữ lập tức quay người hỏi: "Thi thể sao? Tân Diễm Phi chết rồi ư? Có khi nào hắn ta giả chết không?" Người đàn ông đáp lại: "Đã xác nhận đi xác nhận lại nhiều lần rồi, quả thật đã chết." Người phụ nữ khó lòng chấp nhận mà lẩm bẩm: "Sao hắn có thể chết được chứ? Hắn mang mối thù giết vợ giết con, sao có thể chết được? Hắn cướp mất lôi phù của nhà Gia Cát chúng ta, ẩn mình suốt bao nhiêu năm, chẳng phải là để báo thù sao? Sao có thể dễ dàng chết như vậy được?" Ngay sau đó người phụ nữ lại ngẩng đầu hỏi: "Hắn ta chết như thế nào?" "Do sử dụng lôi phù quá mức khiến kinh mạch bị tổn thương. Nhưng trước khi chết, hắn hẳn đã gặp phải một kẻ địch rất mạnh." Người phụ nữ nghe xong lập tức ra lệnh: "Đi điều tra xem người đó là ai." Sáng sớm ngày hôm sau, Tiên Vân gọi tôi cùng đi tham gia buổi đấu giá. Trên đường cô ấy giới thiệu với tôi, buổi đấu giá lần này do tập đoàn Vạn Hải tổ chức, chủ yếu bán một số quỷ khí cực phẩm có thể sử dụng 7 lần, đôi giày thêu hoa mà anh muốn, cùng áo lụa cũng sẽ được đấu giá. Hai món này không có năng lực gì đặc biệt, giá chắc khoảng 3 vạn âm tệ. Nghe xong tôi gật đầu, biểu thị đã hiểu. Đúng lúc tôi sắp ngủ gật, người đẹp trên sân khấu bỗng nâng cao giọng: "Tiếp theo sẽ đấu giá 2 món quỷ khí đặc biệt, một đôi giày thêu hoa và một bộ áo lụa." Tôi lập tức ngồi thẳng người dậy, chỉ thấy nữ đấu giá viên trên sân khấu giới thiệu 2 món quỷ khí này, mỗi lần tăng giá tối thiểu 1.000 âm tệ. Tôi còn chưa kịp ra giá, đã có một người đàn ông trung niên ra giá trước, 3 vạn 1.000 âm tệ. Tôi chờ một lúc, thấy không ai trả giá mới nâng lên 3 vạn 2.000 âm tệ. Đúng lúc tôi nghĩ sẽ không ai tăng giá nữa, một thanh niên đột nhiên lên tiếng: 3 vạn 3.000 âm tệ. Tôi nhìn theo hướng phát ra âm thanh, người ra giá là một thanh niên trẻ tuổi. Tôi tiếp tục nâng lên 3 vạn 5.000 âm tệ, nhưng ngay khi tôi vừa dứt lời, tên thanh niên kia vẫn bám giết không tha: 3 vạn 6.000 âm tệ. Tôi bất lực thở dài, rồi trực tiếp hô 4 vạn âm tệ. Vừa dứt lời, cả hội trường lập tức xôn xao: 4 vạn âm tệ. Tên này điên rồi à? Lẽ nào 2 món quỷ khí này có công dụng đặc biệt gì sao? Lần này người thanh niên không tiếp tục nâng giá nữa, mà cười nói với tôi: "Anh em, cậu cũng nhiều tiền thật đấy, nhưng hôm nay tôi sẽ dạy cậu một đạo lý, có đôi khi lắm tiền cũng vô dụng." Người thanh niên đứng dậy nói về phía sân khấu: "Tại Hạ Sơn Điền, sư phụ là Hỏa Phù Thiên Sư." Mọi người tại hiện trường lại bắt đầu bàn tán, thì ra hắn chính là Sơn Điền, đại đệ tử của Hỏa Phù Thiên Sư. Đệ tử của Hỏa Phù Thiên Sư sao lại tới nơi nhỏ như Vân Xuyên chứ? Nữ đấu giá viên trên sân khấu, sau khi nghe danh hiệu Hỏa Phù Thiên Sư, liền nhìn về phía một người đàn ông trung niên bên trái. Sau đó người đàn ông trung niên lên tiếng: "Nếu đệ tử của Hỏa Phù Thiên Sư đã thích 2 món quỷ khí này, vậy xin tặng cho ngài." Sơn Điền cười nói: "Vậy thì đa tạ." Đợi sau khi buổi đấu giá kết thúc, tôi mời anh uống chén trà. Thấy vậy tôi vội đứng dậy chất vấn: "2 món quỷ khí này tôi đã mua rồi, ông có tư cách gì mà tặng cho hắn?" Người đàn ông trung niên phản bác: "Chỉ bằng việc tôi là quản lý của buổi đấu giá, tôi có tư cách đó. Hơn nữa chúng tôi cũng chưa nhận âm tệ của cậu." Sơn Điền cũng đắc ý nói: "Anh em, ngại quá. Đây chính là tầm quan trọng của quan hệ, hiểu chưa?" Tôi siết chặt nắm đấm. Tên này đúng là biết cách chọc tức người khác. Đúng lúc này, một giọng chất vấn vang lên: "Chuyện gì vậy?" Tôi nhìn theo hướng giọng nói, chỉ thấy Phù Vạn Tam mất kiên nhẫn hỏi: "Ai đang gây chuyện ở đây?" Triệu Tam lập tức chỉ về phía tôi: "Là hắn đang gây chuyện ở đây. Tôi sẽ cho người đuổi hắn đi ngay." Phù Vạn Tam vừa định nổi giận, liền tát thẳng vào mặt Triệu Tam: "Ai cho phép ngươi đuổi người?" Rồi nhiệt tình chào hỏi tôi: "Mạc huynh, ngài đến sao? Không báo trước cho tôi một tiếng." Tiên Vân bên cạnh nhìn Phù Vạn Tam, rồi lại nhìn Mạc Lâm, lại liếc nhìn Sơn Điền đang vênh vào phía xa. Lần này chuyện thú vị rồi đây. Ngay sau đó cô nghe Phù Vạn Tam hỏi: "Mạc huynh, chuyện là sao?" Thế là tôi kể đại khái toàn bộ sự việc cho Phù Vạn Tam nghe một lượt. Phù Vạn Tam tức đến xanh mặt, rồi trừng mắt quát Triệu Tam: "Triệu Tam, cả người lớn thật đấy." Triệu Tam sợ đến mặt trắng bệch, vội vàng giải thích: "Thiếu gia, tôi không biết người này là bạn của ngài." Phù Vạn Tam lạnh giọng nói: "Hắn có phải bạn ta hay không? Ngươi cũng không nên phá quy củ của phòng đấu giá." Triệu Tam cắn răng giải thích: "Người kia là đệ tử của Hỏa Phù Thiên Sư, tôi muốn kéo gần quan hệ với hắn." Phù Vạn Tam trực tiếp cắt lời: "Ngươi bị sa thải." Triệu Tam hoàn toàn ngây người, còn muốn nói vài lời cầu xin. Phù Vạn Tam không thèm để ý đến Triệu Tam mà đi thẳng đến trước mặt Sơn Điền, rồi mỉm cười nói: "Xin lỗi, 2 món quỷ khí này không thể tặng cho anh." Sơn Điền bất mãn chất vấn: "Ý là sao? Các người muốn lật lọng à?" Phù Vạn Tam cười nói: "Theo quy củ đấu giá, 2 món quỷ khí đó đã thuộc về bạn tôi rồi." Sơn Điền lại nói:
Đắc tội với ta chính là đắc tội với sư phụ ta. Phù Vạn Tam cười đáp, quy củ là quy củ. Dù Hỏa Phù Thiên Sư đích thân tới đây, ta cũng sẽ không nể mặt ông ta. Sơn Điền tức giận sai người bỏ đi. Hôm nay xem như mất mặt đến tận nhà bà ngoại rồi. Sau đó Phù Vạn Tam sai người gói 2 món quỷ khí kia đưa cho tôi. Tiếp đó Phù Vạn Tam kéo tôi đến một phòng riêng không có ai, rồi nhỏ giọng nói với tôi, Mạc huynh, bên nhà họ Lê đã có 2 nhóm người đến điều tra chuyện Lê Tam, đều bị tôi ép xuống rồi. Tôi gật đầu nói, đừng lo, chỉ cần nhà họ Lê không cố chấp đến cùng thì không cần quá lo lắng. Nếu bọn họ thật sự muốn làm tới cùng, tuy có hơi phiền phức, nhưng tôi vẫn ứng phó được. Phù Vạn Tam gật đầu, tôi biết rồi. Nếu có tin tức gì từ nhà họ Lê, tôi sẽ báo cho anh ngay. Sau khi rời khỏi hội trường đấu giá, tôi lập tức đến ngọn núi nơi Ngọc Cô ở. Khi tôi vừa tới nơi, liền nghe phía sau có một người đàn ông nhắc nhở, anh bạn, ở đây có một con hung quỷ, rất nguy hiểm, nếu không có việc gì đặc biệt thì mau rời đi đi. Tôi gật đầu rồi hỏi ngược lại, vậy các người ở đây làm gì? Người đàn ông nghiêm mặt nói, đương nhiên là trừ quỷ. Nghe vậy tôi lập tức sốt ruột, vội vàng chạy lên núi. Người đàn ông phía sau đều ngây người, đã nói là có quỷ rồi, sao còn chạy lên núi nữa? Tôi thấy một nhóm người đang vẽ bùa chú gì đó lên thân cây xung quanh. Ngay khi tôi xuất hiện, người phụ nữ kia đã phát hiện ra tôi, rồi nghiêm túc nhắc nhở tôi, anh đẹp trai, nơi này rất nguy hiểm, anh mau rời khỏi đây đi. Tôi nhìn người phụ nữ kia hỏi, con quỷ này rất lợi hại, cô không phải đối thủ của nó đâu. Tôi khuyên cô tốt nhất đừng bắt nó. Người phụ nữ áo đen Gia Cát Minh Nguyệt cười lạnh, ha ha, chưa có con quỷ nào ta không bắt được. Nói xong, trời hoàn toàn tối sầm lại. Xung quanh chẳng biết từ lúc nào đã nổi sương mù. Gia Cát Minh Nguyệt nhanh chóng nhận ra có chuyện không ổn, lập tức lên tiếng nhắc nhở, mọi người chuẩn bị, quỷ sắp xuất hiện rồi. Vừa dứt lời, một bóng quỷ dần hiện ra. Chỉ thấy 4 người đàn ông bỗng nhảy vọt lên, dùng một tấm lưới đan bằng dây đỏ chùm lấy nữ quỷ bên trong. Chỉ nghe tiếng lách tách vang lên, trên người nữ quỷ không ngừng bốc khói đen. Cùng lúc đó, lại có một người đàn ông lao về phía nữ quỷ, rắc một nắm cho hương vào nữ quỷ. Nữ quỷ lóe người né tránh. Ngay sau đó nữ quỷ giơ tay lên, chém ra một luồng khí đen. Tấm lưới đan bằng dây đỏ lập tức bị xé toạc một lỗ lớn. Nữ quỷ nhân cơ hội lao ra ngoài. Lúc này Gia Cát Minh Nguyệt cũng phát hiện ra con quỷ này thuộc cấp ác mộng. Thế là cô vội lên tiếng, tất cả mau tránh ra. Nhưng lời nhắc của cô vẫn quá muộn. Chỉ nghe một tiếng phụt, tay nữ quỷ đã xuyên thủng ngực người đàn ông. Những người khác sợ hãi lùi lại liên tục. Đúng lúc này, nhưng lá bùa họ đã bố trí từ trước bỗng phát ra một luồng kim quang, khiến nữ quỷ không thể tiếp tục áp sát. Tương tự, Gia Cát Minh Nguyệt cũng không dám tùy tiện bước vào trong kim quang, nhưng nữ quỷ không cam tâm bỏ cuộc, liền liên tục vung ra từng đạo lưỡi sáng màu đen tấn công kim quang. Kim quang cũng dần bắt đầu yếu đi. Một thanh niên trẻ tuổi hỏi Gia Cát Minh Nguyệt, đại sư tỷ, phải làm sao đây? Gia Cát Minh Nguyệt nghiêm túc nói, các người đi trước, ta cản phía sau. Thanh niên kia còn muốn khuyên thêm gì đó, Gia Cát Minh Nguyệt trực tiếp ngắt lời hắn, dẫn họ đi. Thanh niên kia không do dự nữa, dẫn các sư huynh đệ rời đi. Còn Gia Cát Minh Nguyệt lấy từ trong túi ra một lá bùa màu xanh lam. Ngay lúc đó, một tiếng rắc vang lên, nữ quỷ phá vỡ trận pháp, rồi lao thẳng về phía Gia Cát Minh Nguyệt. Cùng lúc đó, trên tay Gia Cát Minh Nguyệt hiện lên một luồng ánh sáng. Ngay sau đó cô cũng áp sát, lao về phía nữ quỷ. Khoảnh khắc tiếp theo, một người một quỷ giao chiến dữ dội với nhau. Mỗi lần nữ quỷ chém tới, đều bị lôi điện trên tay Gia Cát Minh Nguyệt dễ dàng chặn lại. Nhưng theo từng lần cô ra tay, lá ngụy lôi phủ trong tay cô dần tối đi. Rõ ràng lá ngụy lôi phủ này không chống đỡ được lâu. Gia Cát Minh Nguyệt thấy tình hình không ổn, liền bắt một pháp quyết. Ngay sau đó một tia sét bổ thẳng xuống người nữ quỷ. Nữ quỷ bị đánh lùi hơn 1 mét. Gia Cát Minh Nguyệt nhân cơ hội chuẩn bị rút lui, nhưng cô vừa xoay người đã thấy tôi không biết sống chết đi về phía nữ quỷ tiến tới. Thế là cô vội lên tiếng, mau đi đi, anh muốn chết à? Tôi lười để ý đến cô ấy, mà lấy đôi giày thêu hoa và áo ra, rồi nói với nữ quỷ đang lơ lửng giữa không trung, xuống đây. Trong ánh mắt chấn kinh của Gia Cát Minh Nguyệt, nữ quỷ ngoan ngoãn nghe lời, hạ xuống trước mặt Gia Cát Minh Nguyệt khó tin nói, thế này cũng quá thiên vị rồi đấy. Tôi nhìn nữ quỷ từ trên xuống dưới, rồi mừng rỡ nói, may mà không bị thương. Sau đó tôi lấy dậy thêu hoa và áo ra, mặc cho nữ quỷ. Nữ quỷ sau khi mặc quần áo vào, lập tức xảy ra biến hóa cực lớn. Khuôn mặt thối rữa bắt đầu nhanh chóng lành lại, còn trở nên có vài phần xinh đẹp. Ngay cả khí tức cũng trở nên mạnh hơn. Tôi đưa tay xoa đầu nữ quỷ rồi khen, không tệ. Gia Cát Minh Nguyệt hoàn toàn cạn lời, thứ này quỷ cấp ác mộng đấy. Anh tưởng là chó nhà mình nuôi à? Sau đó tôi thu con quỷ này vào chính của thư, tên Ngọc Cô, cảnh giới
Cấp ác mộng, kỹ năng, trảm kích, ngưng tụ quỷ khí, tung đòn chí mạng lên đối phương. Sát thương tùy thuộc vào sức mạnh người sử dụng, sản sinh danh lợi. 80 tệ mỗi ngày. Gia Cát Minh Nguyệt thấy nữ quỷ biến mất, liền chấn kinh hỏi tôi. Con quỷ đó bị anh thu phục rồi. Tôi gật đầu rồi chuẩn bị rời đi. Gia Cát Minh Nguyệt không cam lòng hỏi tiếp, tại sao nữ quỷ đó không hại anh? Sao nó lại cam tâm tình nguyện bị anh thu phục? Tôi bất lực nhìn Gia Cát Minh Nguyệt, rồi mới lên tiếng. Tôi nói nó bị sức hút cá nhân của tôi chinh phục, cô có tin không? Gia Cát Minh Nguyệt thấy tôi rất qua loa, liền tự giới thiệu thân phận. Làm quen một chút. Tôi tên là Gia Cát Minh Nguyệt, đại sư tỷ của Lôi Phù Thiên Sư Phủ. Tôi lạnh nhạt gật đầu. Vậy còn chuyện gì không? Không có thì tôi đi trước. Gia Cát Minh Nguyệt nghi hoặc hỏi. Hình như anh không thích gặp tôi lắm. Tôi thầm than trong lòng. Lôi Phù chính tông nhà cô còn đang ở trên người tôi sợ cô đòi lại chứ sao? Thấy tôi không nói gì, Gia Cát Minh Nguyệt lại lên tiếng. Anh có thể nói cho tôi biết vì sao con quỷ vừa rồi không tấn công anh không? Tôi hỏi ngược lại Gia Cát Minh Nguyệt. Vậy cô có thể dạy tôi cách sử dụng lôi phù không? Gia Cát Minh Nguyệt nói rất dứt khoát. Tôi sẽ dạy anh. Tôi lập tức nhận ra phương pháp này chẳng đáng tiền lắm. Gia Cát Minh Nguyệt cười giới thiệu. Thật ra chỉ là một môn công pháp nhập môn bình thường, tên là ngự khí pháp. Không có gì đặc biệt. Kính Tử Đường cũng có. Bên họ gọi là dẫn khí thiên. Bản chất đều giống nhau, chỉ là cách gọi khác nhau mà thôi. Đạo giáo bình thường đều biết loại công pháp này. Nghe xong, mắt tôi sáng lên. Vậy nếu mình học được ngự khí pháp, chẳng phải có thể sử dụng lôi phù rồi sao? Không ngoài dự đoán, Gia Cát Minh Nguyệt lại nhắc. Bây giờ anh có thể nói chưa? Tôi hoàn hồn rồi nói. Không có gì, chỉ là con quỷ đó sợ tôi. Gia Cát Minh Nguyệt không tin hỏi. Chỉ đơn giản vậy thôi à? Tôi vô cùng chân thành đáp. Thật sự chỉ đơn giản vậy thôi. Gia Cát Minh Nguyệt nghe xong không nhịn được nhìn tôi thêm vài lần. Cả quỷ cấp ác mộng cũng sợ người này. Có phải nghĩa là anh ta còn mạnh hơn cả quỷ cấp ác mộng không? Sau đó tôi và Gia Cát Minh Nguyệt thêm phương thức liên lạc của nhau. Cô ấy gửi ngự khí pháp cho tôi. Điều khiến tôi thấy hứng thú là không chỉ có chữ, còn kèm cả video. Đúng lúc tôi đang xem say mê, Gia Cát Minh Nguyệt đột nhiên xoay người, còn lấy ngụy lôi phủ ra, như đang đối mặt đại địch. Tôi vừa ngẩng đầu lên thì thấy âm sai Lý Tuyết bay tới. Đại nhân, đã điều tra rõ rồi, kẻ bắt tôi lúc trước ngày mai sẽ đến Cấm Từ Đường. Gia Cát Minh Nguyệt bên cạnh hơi ngẩn ra, hai chữ đại nhân của âm sai khiến đầu cô ấy nhất thời không xoay kịp. Một âm sai lại gọi người sống là đại nhân, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi nghĩ một chút rồi hỏi, có biết thân phận đối phương không? Lý Tuyết cung kính trả lời, đối phương là đại mẫu của hai con quỷ thuộc quỷ ngự, còn có một nhóm người thuộc Tử Vu Phủ. Tử Vu Phủ này là thế lực của đám quỷ bà. Quỷ bà trước đây thuộc về dạ đầu chúng tôi. Bọn họ là người đại diện của âm gian ở Dương Gian. Gia Cát Minh Nguyệt bên cạnh cũng bổ sung thêm, trước khi quỷ xuất hiện ở Dương Gian, quỷ bà là một nghề giúp con người giao tiếp với quỷ. Sau khi quỷ giáng xuống, quỷ bà thông qua thuật thông linh triệu hồi một số quỷ mạnh từ âm gian, cuối cùng trở thành một thế lực riêng. Lý Tuyết nói tiếp, trước đó quỷ bà tính ra tung tích của tôi, rồi liên thủ với đám người quỷ ngự, cùng nhau bắt tôi. Đến lúc này tôi mới hiểu ra vì sao đám quỷ của quỷ ngự luôn có thể tìm thấy âm sai. Thế là tôi lạnh giọng nói, Tử Vu Phủ. Gia Cát Minh Nguyệt bên cạnh thấy vậy vội nhắc nhở, quỷ của Tử Vu Phủ nuôi dưỡng vô số tiểu quỷ, còn có hai tà vật cấp ác mộng, rất nguy hiểm đấy. Tôi cười lạnh nói, trùng hợp thật, con người tôi sợ đủ thứ, chỉ là không sợ quỷ. Ngay sau đó, trước mắt tôi đã khoác lên âm ti. Gia Cát Minh Nguyệt không thể tin nổi. Âm ti? Thảo nào anh ta nói nữ quỷ kia sợ. Nửa tiếng sau, ba người chúng tôi đã đến trước cổng Tử Vu Phủ. Chiếc chuông trước cổng lập tức vang lên điên cuồng. Ngay sau đó cánh cổng lớn chậm rãi mở ra. Chỉ thấy một cô bé ló đầu ra khỏi cửa. Nhưng khi cô bé nhìn thấy tôi, lại vội vàng lùi về sau. Ba người chúng tôi bước vào sân, rõ ràng cảm nhận được một luồng lạnh lẽo âm u dâng lên khắp người. Khi tôi tiếp tục đi vào trong, liền thấy một bà ba nén hương đứng trước bàn hương án. Sau đó bà ta cắm hương vào trong lư hương, rồi quay người nhìn tôi nói, thời gian này ta nghe nói có một vị âm ti đã đến Dương Gian, nhưng dù ta tính thế nào cũng không tính ra tung tích của vị âm ti đó. Không ngờ vị âm ti ấy lại là một người sống. Còn cô bé vừa mở cửa cho chúng tôi thì trốn sau lưng bà lão. Tôi lạnh lùng chất vấn, bà liên thủ với đám quỷ của quỷ ngự bắt Lý Tuyết. Bà lão rất thẳng thắn thừa nhận là lão bà ta làm. Tôi tiếp tục truy hỏi, bà liên thủ với con quỷ nào của quỷ ngự? Bà lão không nói gì, mà nhìn về phía sau lưng tôi. Thì ra sau lưng tôi chẳng biết từ lúc nào đã đầy những bóng quỷ. Tôi gọi một tiếng, Băng Ngự, ra dọn sạch hiện trường. Ngay sau đó Băng Ngự xuất hiện giữa đám quỷ ảnh, bắt đầu một cuộc tàn sát một chiều. Cùng lúc đó, sau lưng bà lão hiện ra hai con quỷ cấp ác mộng. Tôi không nói gì,
chỉ chậm rãi rút trường kiếm bên hông ra. Còn hai con quỷ cấp ác mộng kia, trong vòng 1 phút, đám quỷ sau lưng tôi đã bị dọn sạch. Lúc này bà lão mới lên tiếng. Con quỷ đó có thực lực ngang với ngươi. Nếu chia theo cấp bậc của dương gian, hẳn là cấp tai nạn. Tôi hơi bất ngờ. Không ngờ quỷ cấp này của quỷ ngựa cũng đã đến dương gian. Ngay sau đó tôi lại hỏi. Bà vốn thuộc một nhánh của dạ đấu, vì sao lại có quan hệ sâu với quỷ ngựa như vậy? Bà lão thở dài nói. Đúng vậy, chúng tôi từng thuộc về dạ đấu. Nói rồi nó lại đốt thêm 3 nén hương. Sau đó mới tiếp tục nói. 7 năm trước khi quỷ ngự vừa giáng lâm, chúng tôi vẫn còn liên hệ với dạ đấu. Chỉ cần đốt chút tiền giấy cho Diêm Vương, rất nhiều chuyện nhỏ đều có thể nhận được hồi đáp từ quỷ sai dạ đấu. Nhưng sau 1 năm, dù chúng tôi liên lạc với dạ đấu thế nào, cũng không nhận được hồi đáp. Lúc đó quỷ quái hoành hành. Những người như chúng tôi chuyên giao tiếp với Diêm Vương là dễ bị quỷ quấn thân nhất. Để tự bảo vệ mình, rất nhiều bà đồng đều giống tôi. Ngoài việc giao tiếp với quỷ của quỷ ngự còn có một lựa chọn hợp tác với nhất mạch Nại Hà Kiều. Bà lão nói rồi lại chuẩn bị lấy thêm 3 nén hương để đốt. Thấy vậy tôi bình tĩnh nói. Đừng đốt nữa, bà cũng nói tôi là người mà. Loại mê quỷ hương này của bà có tác dụng gì với tôi? Cứ đốt mãi đốt mãi. Cơ thể bà lão lập tức cứng đờ. Tiểu xào của mình bị vạch trần. Không khí có chút ngượng ngùng. Tôi nghĩ một lúc rồi tiếp tục nói. Được thôi, giờ bà dùng cách của bà, liên lạc với dạ đấu đi. Bà lão gật đầu. Sau đó lấy ra một nắm hương đỏ châm lên, rồi quỳ trước tượng Diêm Vương. Miệng không biết đang niệm gì. Ngay sau đó liền thấy khói chậm rãi tràn vào trong tượng Diêm Vương. Theo lý mà nói, dạ đấu hẳn đã nhận được lời gọi của bà lão này, nhưng vì sao lại không có phản hồi? Cách giải thích duy nhất chính là trong dạ đấu có kẻ giở trò. Vì thế tôi mở miệng nói, được rồi, không cần biểu diễn nữa, tôi hiểu rồi. Ngay sau đó bà lão đứng dậy, nói với tôi, con quỷ mạnh nhất của quỷ ngọc đã đến Vân Xuyên rồi. Các người chắc sẽ sớm gặp nhau thôi. Sau đó bà cúi đầu nhìn đứa cháu gái của mình rồi ngẩng đầu nói với tôi, lỗi tôi gây ra, tôi nguyện gánh chịu, nhưng tôi chỉ có một đứa cháu gái này, xin cậu giơ cao đánh khẽ. Tha cho nó. Tôi không lập tức đồng ý mà mở miệng yêu cầu. Tha cho cháu gái bà thì được, nhưng bà phải giúp tôi đối phó quỷ ngọc. Bà lão do dự một chút, quay đầu nhìn hai con phía sau. Tôi cũng nhìn về phía hai con quỷ đó. Xem ra hai con quỷ này đều là do quỷ ngọc phải tới để giám sát bà lão này. Vì thế tôi lên tiếng nói, bà không cần kiêng dè hai con quỷ này. Ngay sau đó tôi lập tức ra tay chộp lấy đầu một con quỷ còn lại quay người muốn chạy trốn. Tôi phun ra một ngụm nước. Một sợi xích sắt lập tức trói chặt con quỷ đó lại. Ngay sau đó tôi đem hai con quỷ thu vào chính quỷ thư. Tên, dung phong, cảnh giới, cấp ác mộng, kỹ năng, hồi ức, phóng thích một phân thân, sản lượng minh tệ 80 mỗi ngày. Tên, can lương cự, cảnh giới, cấp ác mộng, kỹ năng, xạ hồn, sản lượng minh tệ 80 mỗi ngày. Ngay sau đó chính quỷ thư lại tự động lật về trang đầu tiên. Trên đầu ngón tay hiện lên, chúc mừng bạn hoàn thành nhiệm vụ, thu nhập minh tệ tăng gấp 10 lần. Tôi lập tức kích động đến mức suýt bật cười. Tiền từ trên trời rơi xuống mà. Hiện tại tôi sở hữu 10 con quỷ cấp ác mộng. Thu nhập 10 ngày là 8.000 minh tệ, 100 ngày là 8 vạn minh tệ, 1 tháng 24 vạn minh tệ. Mẹ nói chứ, qua thêm 10 mấy năm, tài sản cá nhân của tôi chẳng phải sẽ còn nhiều hơn cả toàn bộ tài sản của dạ lão thấy tôi cười ngốc. Lắp bắp hỏi, cậu không sao chứ? Tôi vội thu lại nụ cười rồi nói, tôi không sao, được rồi. Giờ tôi cho bà một cơ hội lựa chọn, theo quỷ ngọc hay chọn theo tôi. Bà lão thở dài. Bà lão thở dài rồi chắp tay. Ngay khoảnh khắc sau, 10 mấy con quỷ liền chui ra từ trong chiếc nhẫn. Sau đó tôi nói với bà lão, những con quỷ này giao cho bà. Sau này khi cần bà giúp, tôi sẽ gửi tin cho bà. Dặn dò xong những chuyện này, tôi liền dẫn Gia Cát Minh Nguyệt rời đi. Lúc Gia Cát Minh Nguyệt chia tay tôi, rất nghi hoặc hỏi, anh không sợ bà lão vừa rồi đâm sau lưng anh sao? Tôi cười nói, người thông minh thường không làm chuyện ngu xuẩn. Tôi trở về nhà mình, rồi lại bắt đầu học ngự khí pháp. Pháp môn này thật ra là dạy người ta cách cảm nhận tiên thiên chi khí, mà tôi tốn trọn hơn 5 tiếng đồng hồ mới cảm nhận được sự tồn tại của khí. Tiếp theo chính là học cách sử dụng lôi phủ. Giai đoạn đầu tiên là chiêu lôi nhập môn, giai đoạn thứ hai là ngự lôi, chính là dùng sấm sét bao phủ toàn thân để chống đỡ đòn tấn công của đối phương. Giai đoạn thứ ba thì là đồng thời sử dụng chiêu lôi và ngự lôi. Tôi bắt đầu thử dùng khí thúc động lôi phủ. Giây tiếp theo, cây lôi phủ đó giống như sống lại vậy, nhảy động trong tay tôi, mà tôi cũng có thể cảm nhận rõ ràng bên trong có một luồng sức mạnh có thể phóng ra bất cứ. Vì thế tôi nhắm mục tiêu vào cái chậu cây đối diện rồi phóng thích. Xẹt một tiếng, cái chậu cây ngay phía trước bị sấm sét đánh nát vụn. Đúng lúc này, ngoài cửa lớn vang lên tiếng quát giận dữ. Mở cửa, mau mở cửa. Tôi lập tức sững người. Cô gái ngoài cửa thấy tôi không nói gì, liền giơ tay lên. Khoảnh khắc sau, một con bướm màu hồng phấn liền hiện ra trong lòng bàn tay cô ấy. Còn không nói gì nữa. Tôi sẽ đốt nhà anh đấy. Anh tin không?
Tôi hoảng đến mức liếu cả lưỡi. Cô, người đẹp chất vấn tôi. Anh còn nhớ tôi không? Tôi lắp bắp nói. Nhớ, đương nhiên là nhớ. Mà cô ấy cũng là một người sống. Cho nên mỗi tháng, chỉ có 7 ngày ở lại âm gian. Khi đó tôi vẫn chỉ là một âm sai. Gặp Thôi Tinh Vận đang đi lung tung. Không biết cô ấy là người sống. Hơn nữa quỷ ở âm gian đều xấu chết đi được. Đột nhiên nhìn thấy một người xinh đẹp, liền sáng mắt lên. Vì thế tôi liền bắt cô ấy lại. Và sai khiến cô ấy mấy ngày liền. Cũng chẳng làm gì cả. Chỉ là để ngắm cho đã mắt. Sau đó tôi liền thả cô ấy đi. Tôi sợ cô ấy trả thù, nên trốn đi. Thôi Tinh Vận lạnh lùng nhìn chằm chằm tôi rồi nói. Không ngờ anh lại là người sống. Tôi phản bác. Tôi cũng không ngờ cô là người sống. Thôi Tinh Vận cười lạnh một tiếng. Mạc Lâm, tờ âm gian anh dùng cái tên này. Không ngờ ở Dương Gian vẫn dùng cái tên này. Nếu không tôi còn chẳng biết anh đã tới Dương Gian. Ngay sau đó, cô ấy dường như nhớ ra gì đó. Sắc mặt lập tức xa sầm. Khoảnh khắc tiếp theo, ngọn lửa màu hồng phấn bùng lên một tiếng. Tôi không ngừng lùi lại. Cô đừng qua đây, giữa ban ngày ban mặt, cô muốn làm gì? Ngay sau đó tôi liền lấy điện thoại ra. Cô tin không? Tôi sẽ quay video, đăng cô lên mạng, nói rằng cô bắt nạt thầy giáo. Thôi Tinh Vận thấy vậy, liền dừng bước. Tôi vội hỏi, rốt cuộc cô đến tìm tôi để làm gì? Thôi Tinh Vận hừ lạnh một tiếng. Đương nhiên là đến báo thù. Tôi phàn nàn với Thôi Tinh Vận. Không sợ chết thì cô cứ nói tiếp đi. Tôi nhỏ giọng lẩm bẩm. Ai mà biết có người sống lại làm ra chuyện hồn phách rời thân vào âm gian. Cái hành 6 kỳ quặc như vậy chứ. Thôi Tinh Vận đi vòng quanh, giơ tay ném ra một luồng lửa màu hồng. Tôi vội vàng né người. Phịch một tiếng, ngọn lửa trên mặt đất bùng lên cao hơn 1 mét. Tôi sợ đến tim can run rẩy, vội vàng hét lên. Thôi Tinh Vận, chuyện trước kia đã qua rồi, chúng ta nên nhìn về phía trước. Thôi Tinh Vận hơi nhèo mắt. Không những không nguôi giận, mà còn càng tức giận hơn. Mạc Lâm đã làm với bẩn linh hồn của cô ấy, vậy mà lại nói một câu đã qua rồi. Đùa cái gì vậy? Nghĩ đến đây, Thôi Tinh Vận càng tức giận hơn. Tôi nghĩ anh nên đổi một căn nhà khác. Lời vừa dứt, một đóa lửa liền rơi xuống mái nhà. Ngay sau đó cả căn biệt thự bốc cháy dữ dội. Tôi cạn lời nhìn tất cả. Đây là nhà mới của tôi mà. Thôi Tinh Vận hung hăng trừng mắt nhìn tôi, rồi quay người bỏ đi. Tôi hoàn toàn ngơ ngác. Đồ thần kinh à, bí bí ẩn ẩn chạy chỉ để phóng hỏa đốt nhà tôi thôi sao? Tôi bất lực nhìn căn nhà đang cháy. Thứ hồng liên nghiệp hỏa này, tôi không dám chạm vào. Căn nhà này xem như hoàn toàn không giữ được rồi. Thật phiền lòng. Xem ra tối nay lại phải ở khách sạn rồi. Sáng sớm hôm sau, tôi liền đến Kính Tử Đường. Vừa vào cửa đã phát hiện những người này đang thu dọn đồ đạc. Thậm chí Thanh Vân cũng nhìn thấy tôi, ngạc nhiên hỏi. Huynh đệ Mạc, sao cậu đến sớm vậy? Tôi cười ha ha cho qua. Không có gì, cũng không sớm. À đúng rồi, Kính Tử Đường các anh định chuyển nhà. Thanh Vân bất lực nhìn tôi rồi nói. Bây giờ nếu không chuyển đồ đi, tối nay có khi chẳng còn gì nữa. Ngay lúc tôi còn muốn nói gì đó, đường chủ Kính Tử Đường Lý Huy đứng ở cửa đại điện gọi tôi. Mạc đại nhân, mời đi bên này. Khi tôi đến đại điện, bên trong chỉ còn lại một cái bàn. Chỉ nghe Lý Huy cười nói. Mạc đại nhân, tối nay chắc chắn ngài sẽ có một trận ác chiến. Kính Tử Đường của tôi nhất định sẽ bị liên lụy. Nhưng căn phòng này em là sẽ bị hủy mất một nửa. Tôi ngượng ngùng nói. Cũng không đến mức đó đâu. Lý Huy cũng rất thoáng, cười nói. Đến lúc đó ngài đánh đến đỏ mắt. Người cản giết người, Phật cản giết Phật. Kính Tử Đường của tôi chỉ có mấy căn nhà gỗ, không chịu nổi đâu. Tôi cạn lời nhìn ông lão đối diện. Màn đêm dần buông xuống. Toàn bộ Kính Tử Đường, những thứ có thể chuyển đi, đồ quý giá đều đã chuyển đi hết. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên một loạt tiếng. Chỉ thấy 5 người đàn ông kỳ quái bước vào. Đứng yên nói với Thanh Vân. Tôi đến lấy tiền. Thanh Vân còn chưa kịp trả lời, tôi đã cướp lời. Chính các người đã bắt một quỷ sai à? Người đàn ông khôi ngô vừa nhìn thấy tôi, sắc mặt lập tức thay đổi, hét lớn với Thanh Vân. Các người lại tiết lộ tin tức của ta ra ngoài. Tôi khinh miệt cười lạnh, đừng có vòng vo nữa. Các người cố tình đem quỷ sai ra giao dịch, chẳng phải là muốn dụ tôi ra sao? Đều là cáo già, bày đặt diễn trò gì nữa. Mãi đến hôm qua sau khi đi gặp quỷ bà, giờ mới nhận ra, bản thân vừa mới đặt chân tới Dương gia đã bị bọn chúng theo dõi. Nhưng do ta vẫn là người sống, bọn họ không thể bói ra được tung tích của ta. Vì vậy đám người đó mới bày trò bán quỷ sai, dụ rắn ra khỏi hang. Ngay sau đó tôi lạnh lùng nói. Các người chắc là mang ý định tiêu diệt ta mà đến. Người đàn ông khôi ngô cười nói. Mạc Âm sai. Không đúng, phải là Mạc Âm Sứ. Người đúng là thông minh. Tôi nghi hoặc hỏi, người biết ta. Ngay sau đó sắc mặt tôi thay đổi, chán ghét nói. Đám quỷ quỷ dụ các ngươi, đúng là chẳng có giới hạn gì cả. Quỷ đang yên đang lành không làm, lại cứ phải nhập vào xác người chết.
Người đàn ông khôi ngô trêu chọc nói, chỉ là tìm cảm giác chính nghĩa trên người bọn ta thôi. Người đàn ông khôi ngô vừa nói, còn không biết lấy từ đâu ra. Lấy ra đầu lâu của một bé gái, tùy tiện ném đến trước mặt tôi rồi nói, ta đã giết cả nhà nó. Ngươi có muốn báo thù thay nó không? Tôi còn chưa kịp mở miệng nói, Lý Huy bên cạnh đã lên tiếng hỏi, tại sao ngươi lại giết cô bé? Người đàn ông khôi ngô cười ha ha nói, còn cần lý do gì sao? Gặp trên đường, tiện tay giết thôi. Tôi không nói gì nữa. Hắn khinh thường hừ lạnh một tiếng. Xem ra Mạc Âm Sử cứng cỏi hơn rồi, quên dáng vẻ bị ta đuổi như chó rồi sao? Đồng tử tôi đột nhiên co lại. Một luồng gió vô hình lấy tôi làm trung tâm lan ra bốn phía. Ngươi là công tu của quỷ dụ. Hóa ra công tu này năm đó một mình tàn sát hơn 10 vạn quỷ ở âm hồi. Đêm đó tiếng quỷ khóc vang khắp cả âm gian. Khi đó tôi vẫn còn là âm sai, thực lực không mạnh, cũng bị hắn truy sát. Lúc đó may nhờ vài con quỷ có quan hệ khá tốt, cùng nhau ra tay, tôi mới thoát được một mạng. Nhưng mấy con quỷ giúp tôi đó đều bị công tu giết chết. Sau đó vẫn là Diêm Vương đích thân ra mặt, mới hóa giải được nguy cơ. Công tu thấy tôi nhận ra hắn, càng cười lớn ngông cuồng. Đúng, chính là ta. Khi đó nhóc con người vẫn chỉ là âm sai, may mắn để ngươi trốn thoát. Mấy năm không gặp, bây giờ ngươi đã là âm sứ rồi. Tôi lạnh giọng nói, ta sẽ khiến ngươi hồn phi phách tán. Công tu chế giễu, ôi, Mạc Âm Sứ, khẩu khí lớn thật đấy. Ngươi có biết không, để đối phó ngươi, ta đã chuẩn bị một bảo bối. Công tu vừa nói vừa lấy ra một cây gậy đầu lâu. Khoảnh khắc cây gậy này được lấy ra, thậm chí còn có thể nghe thấy tiếng khóc và cầu cứu của vô số quỷ nhỏ. Lý Huy bên cạnh chậm rãi đứng dậy, đi về phía Mạc Lâm. Thanh Vân vội ngăn lại. Đường chủ, ngài định làm gì? Ngài muốn nhúng tay vào chuyện này sao? Lý Huy rất bình tĩnh giải thích. Không sai, ta bảo các ngươi đừng nhúng tay. Chuyện này, ta đâu có nói. Ta sẽ không nhúng tay vào chuyện này. Thật ra trước khi gặp công tu, ông ta thật sự không muốn lo chuyện bao đồng, vừa không có lợi. Nhưng sau khi thấy công tu, Lý Huy đã thay đổi suy nghĩ. Đám quỷ này thật sự, con mẹ nó đều nên bị trừ khử. Thanh Vân vội hỏi tiếp. Vậy đường chủ, tôi có thể giúp gì không? Lý Huy xua tay nói. Trốn đi, tạm thời cậu không giúp được đâu. Ngay sau đó ông ấy lại nói với tôi, Mạc huynh, lão phu đến giúp cậu một tay. Tôi gật đầu, nhưng không nói thêm gì, mà xách kiếm lao thẳng về phía công tu. Khoảnh khắc tiếp theo, một người một quỷ liền biến thành hai luồng âm khí hỗn loạn, đều là âm khí. Hai bên đối đầu, công tu thậm chí còn hơi chiếm thượng phong. Mỗi lần hắn tấn công đều rất hiểm độc, cây gậy lớn trong tay còn thuộc loại binh khí cực kỳ lợi hại. Nếu cận chiến không chiếm được thượng phong, vậy thì thay đổi chiến lược. Vì thế tôi liên tục thi triển nhiều quỷ kỹ. Tôi luyện quỷ kỹ, trảm kích quỷ kỹ. Xem quỷ kỹ. Sau đó trực tiếp đánh công tu lùi lại, thậm chí còn đánh hắn từ trong thi thể, văng sống ra ngoài. Lý Huy bên cạnh cũng nhìn đến ngây người. Chỉ trong chưa đầy 1 phút ngắn ngủi, Mạc Lâm đã sử dụng ít nhất hơn 5 loại quỷ kỹ. Mỗi loại quỷ kỹ đều cực mạnh. Xem ra mình vẫn hơi xem thường Mạc Lâm rồi. Công tu nói với 3 con quỷ ở phía xa, đừng ngây ra nữa, mau qua đây giúp. Tôi thấy vậy cũng không chịu yếu thế. Ngươi có trợ thủ à? Ngại quá. Ta cũng có trợ thủ, đánh hội đồng, ai sợ ai chứ. Vì thế ngay khoảnh khắc tiếp theo, trước mặt tôi xuất hiện 5 con quỷ cấp ác mộng. Lý Huy kinh ngạc đến há hốc miệng. Quỷ cấp ác mộng. Mạc Lâm triệu hồi liên tục, chẳng có chút giới hạn. Và phía bên kia, Trần Hy đã ra tay lao về phía một con ác quỷ. Cùng lúc đó, Ngũ Hành và những con quỷ này cũng đều tự chọn đối thủ, tự mình chém giết lẫn nhau. Hiện trường đánh nhau đến long trời lở đất, sức mạnh khủng bố lan ra bốn phía, mà tôi lại một lần nữa cùng công tu đánh vào nhau. Chỉ thấy công tu lóe người một cái, xuất hiện sau lưng tôi, vung cây gậy hung hăng đâm vào giữa lưng tôi. Cũng ngay lúc này, băng ngọc đột nhiên xuất hiện, chặn đòn tấn công của công tu. Phụt một tiếng, nó bị đâm xuyên, cơ thể nó cũng dần trở nên mờ nhạt. Tôi vội lấy ra 1 vạn minh tệ, biến thành một luồng quỷ khí, rồi rót vào cơ thể băng ngọc. Vết thương trên người băng ngọc dần khép lại, thương thế trực tiếp hồi phục. Công tu nhìn cảnh này, liền hét với 3 con quỷ còn lại, đều qua đây, để hắn nếm thử thế nào là quân vương. Sau đó hắn từ trong tay áo thả ra 2 con quỷ đang động đậy. Tiếp đó hắn vừa giơ tay, vô số quỷ khí liền rót vào cơ thể một con quỷ. Một lát sau, con quỷ này liền trở thành sức mạnh cấp ác mộng. Sau đó công tu dùng cách tương tự, rót quỷ khí vào cơ thể con quỷ còn lại, rồi con quỷ đó cũng trở thành cấp ác mộng. Vậy là trong chớp mắt, công tu đã sở hữu 6 con quỷ cấp ác mộng. Công tu cũng cười lớn đầy khiêu khích. Tôi khinh thường cười lạnh. Chỉ vậy thôi, ngươi gọi đây là tuyệt vọng à? Ngươi tưởng ta không biết sao? Tôi vung tay, tôi triệu hồi huyết ra. Ngay sau đó lấy ra 10 vạn minh tệ, biến nó thành một luồng quỷ khí, rót vào cơ thể huyết. Huyết phát ra từng tiếng kêu thảm thiết đáng sợ. Tiếp đó khí tức của hắn bắt đầu tăng vọt.
cấp nguy hiểm, cấp hung hiểm, cấp khủng bố, cấp ác mộng. Sau đó tôi lại triệu hồi Tống Trạm, làm y hệt như vậy. Khí tức của Tống Trạm cũng bắt đầu tăng lên, cuối cùng bước vào cấp ác mộng. Thanh Vân kinh ngạc hô lên, đây chính là công dụng thật sự của băng ngọc sao? Tiếp đó tôi lại lấy ra 10 vạn minh tệ, hóa thành quỷ khí, rót vào cơ thể băng ngọc. Màu sắc cơ thể băng ngọc dần đậm hơn, ánh mắt của nó cũng càng thêm linh động. Ngay sau đó cơ thể băng ngọc phát ra một tiếng răng rắc. Khoảnh khắc tiếp theo, băng ngọc liền bước vào cấp chí mạng. Công tu vừa rồi còn rất ngông cuồng, lúc này lại không nói một lời. Đúng là quá vô lý. Làm gì có ai có thể nâng cấp quỷ ngay tại trận như vậy? Tên Mạc Lâm này sao lại giàu đến thế? Ít nhất hắn đã lấy ra 30 vạn minh tệ. Tôi trực tiếp ra lệnh, ra tay. Vậy là băng ngọc ra tay trước. Trần Hy cũng không chịu thua, trực tiếp dùng nước cắn đứt một tay của một con quỷ. Công tu thấy liên tiếp chết mất 2 trợ thủ, vội nói với người cuối cùng, người đàn ông mặc đồ đen, đừng đứng xem nữa, ngươi còn không ra tay, đám tiểu quỷ của ta đều sẽ chết hết ở đây. Người đàn ông vừa lấy ra một khẩu súng tín hiệu, vừa đáp qua loa với hắn. Biết rồi, biết rồi. Ngay sau đó hắn giơ súng tín hiệu bắn lên không trung. Âm một tiếng, một quả pháo hoa màu đỏ lập tức nở rộ trên không trung. Không lâu sau, mấy chiếc xe van lao tới trong ánh hoàng hôn. Từ trên xe bước xuống một nhóm, những người đàn ông mặc áo đỏ thẫm. Người dẫn đầu cầm một thanh kiếm, được làm từ tiền đồng. Những người còn lại thì cầm kiếm gỗ. Khí tức của những người này tụ lại với nhau, hình thành trên không trung một bóng đạo sĩ khổng lồ. Thấy cảnh này, tôi lẩm bẩm, thật không ngờ, đám người này lại cấu kết với ác quỷ. Tôi nghi hoặc hỏi, những người này là ai? Lý Huy sắc mặt khó coi giải thích, mà huynh đệ, họ là người của Đồng Tiền Thiên Sư Thanh kiếm tiền đồng trong tay họ là pháp khí chuyên trừ quỷ. Đúng lúc này, một thanh niên vung thanh kiếm tiền đồng, bóng thần khổng lồ phía sau hắn cũng làm động tác vung kiếm. Thanh kiếm chém về phía Trần Hy. Trần Hy định chống đỡ. Giây tiếp theo, bóng kiếm liền chém xuống người nó, lập tức tỏa ra một làn khói trắng. Cánh tay của Trần Hy bị chém đứt. Đối mặt với đám Đồng Tiền Thiên Sư phủ này, những con quỷ như Trần Hy không phát huy nổi một nửa thực lực, hoàn toàn bị nghiền ép. Vẻ mặt Lý Huy rất nghiêm trọng. Hôm nay đúng là thần tiên đánh nhau, ông ấy muốn nhúng tay cũng căn bản không giúp được gì. Ngay lúc tất cả mọi người đều nghĩ tôi chắc chắn thua, trên không trung bỗng vang lên tiếng cánh quạt gầm rú. Từng chiếc trực thăng màu đen lọt vào tầm mắt. Đợi trực thăng đáp xuống gần đó, tôi liền thấy Lý Băng Yên dẫn theo hơn 10 người từ trên trực thăng bước xuống. Sau đó trực thăng bay đi. Chiếc trực thăng tiếp theo hạ xuống, lại có hơn 10 người bước xuống. Mãi đến khi chiếc trực thăng thứ 7 bay tới, tổng cộng có hơn 100 người xuống máy bay. Lý Băng Yên lạnh lùng nói với người của Đồng Tiền Thiên Sư, các người dám bắt nạt người của Ngự Quỷ xã, thật sự tưởng Ngự Quỷ xã không có ai sao? Hóa ra chuyện lớn xảy ra ở Vân Xuyên. Lý Băng Yên đã biết tin từ lâu, vốn tưởng Mạc Lâm tự mình có thể xử lý, nên cô ấy không định nhúng tay. Nhưng nghe nói một nhóm người không nên tới đã tới, vậy thì cô ấy phải quản chuyện này. Ngay sau đó Lý Băng Yên hỏi tôi, không sao chứ? Tôi gật đầu, tạm thời không sao. Lý Băng Yên cười nói, thế nào, gia nhập Ngự Quỷ xã của tôi không? Bắt quỷ thì tôi không giỏi, nhưng xử lý người, tôi là dân chuyên. Lý Huy bên cạnh cũng thầm kinh hãi, sức mạnh khoa học vẫn rất lợi hại. Chỉ thấy Lý Băng Yên chậm rãi giơ tay, đám lính đặc nhiệm xung quanh kéo chốt súng, sẵn sàng nổ súng bất cứ lúc nào. Đám người Đồng Tiền Thiên Sư phủ sắc mặt tái mét. Người đàn ông bắn tín hiệu lúc trước vội vàng mở miệng nói, đừng nổ súng, đừng nổ súng. Lý Băng Yên lạnh lùng chế giễu, thật không ngờ đám rác rưởi các ngươi lại cấu kết với quỷ, đúng là ghê tởm. Người đàn ông đó lại lên tiếng, tôi biết chuyện này là lỗi của chúng tôi, các người đừng nổ súng. Lý Băng Yên không để ý đến hắn, mà quay đầu nhìn tôi. Tôi lạnh lùng hỏi, những người này chết cũng không sao chứ? Lý Băng Yên thản nhiên nói, chết thì chết thôi, dù sao bọn họ cũng là một đám u nhọt. Những người phía xa nghe thấy câu này, sắc mặt lập tức trắng bệch, cầu xin Lý Băng Yên, Lý tỷ, đừng ra tay, có chuyện gì cô ta còn chưa nói hết. Đằng một tiếng súng vang lên, cơ thể cô ta ngã xuống. Những người còn lại sợ đến mức ôm đầu, ngồi xổm xuống đất. Tôi khó hiểu nhìn về phía Lý Băng Yên, cô cứ thế giết người sao? Như vậy à? Lý Băng Yên cười nói, có liên quan gì đến tôi đâu. Chuyện này cậu mới là kẻ đầu sỏ. Tôi hơi ngơ ngác nhìn cô ấy. Sao cứ có cảm giác có âm mưu gì đó. Cậu xem này, đám người này tìm cậu gây chuyện, rồi cậu tiện tay giết tên Thẩm Phi kia. Như vậy chẳng phải rất hợp lý sao? Tôi vội nói, Lý tỷ, nói phải rõ ràng, cái nồi này tôi không gánh. Lý Băng Yên bất lực giải thích, thật ra cũng chẳng có gì, chỉ là tên này đã làm rất nhiều chuyện xấu, tôi lại không có cách nào xử lý hắn.
Hôm nay mượn tay cậu xử hắn thôi. Tôi nghe xong liền nói, vậy cô nói thế thì không vấn đề gì, chuyện này tôi gánh. Ngay sau đó tôi quay đầu nhìn về phía công tu. Hắn cũng không ngờ Mạc Lâm lại có nhiều thủ đoạn như vậy. Thế là hắn xoay người chuẩn bị bỏ chạy. Tôi lấy người một cái, chặn đường hắn, rồi lại giao chiến với hắn. Sắc mặt công tu khó coi hơn nhiều. Nhóc con, ta muốn đi. Ngươi không cả được ta đâu. Tán hồn trảo quỷ thuật của ngươi với ta căn bản vô dụng. Tôi thấy đúng là mình không có cách nào với hắn, liền lấy món quà trước đó có được ra. Khoảnh khắc tiếp theo, tia chớp bao phủ cơ thể tôi. Cơ thể hắn bắt đầu nhanh chóng tan biến. Công tu vội vàng vung cây gậy âm khí, mới miễn cưỡng đỡ được đòn tấn công của tôi. Lý Băng Yên bên cạnh lập tức nhíu chặt mày. Vì sao Mạc Lâm lại có lôi phủ? Con lấy ra dùng vào lúc này. Phiền rồi, Lý Huy ở phía xa lúc này thì lôi phủ trong tay tôi. Thằng nhóc này sao lại dùng được lôi phủ? Chuyện này không khoa học. Ngự quỷ sứ sao có thể sử dụng lôi phủ? Phải biết rằng sau khi con người ký khế ước với trở thành ngự quỷ sứ thì sẽ bài xích lẫn nhau. Với những thứ như lôi phủ, huống chi Mạc Lâm còn sở hữu nhiều quỷ cấp ác mộng như vậy, sự bài xích hẳn càng mạnh hơn mới đúng. Công tu thì càng kinh ngạc hơn. Nhóc con, sao ngươi có thể dùng thứ này? Tôi cười lạnh nói. Vì sao không được? Ta đâu phải quỷ. Công tu càng nghi hoặc hơn. Ngươi là người, vậy sao ngươi lại ở âm gian? Tôi không nói gì, mà bổ một trường về phía đối phương. Hắn xoay người muốn chạy. Tôi hừ lạnh một tiếng, khẽ nhấc ngón tay, một tia chớp phóng ra. Lách tách một hồi, công tu lập tức mất khả năng. Thừa lúc hắn bệnh, lấy mạng hắn. Ngay lúc tôi chuẩn bị xuống tay dứt điểm, từng cánh hoa màu đỏ bay tới, rồi rơi xuống đất thì biến mất. Tôi vừa quay người đã thấy một nữ quỷ mặc áo dài đỏ rực. Tôi không đợi đối phương mở miệng, liền trực tiếp cảnh cáo. Ta không biết công tu cho người lợi ích gì, hoặc quỷ vực hứa hẹn gì với ngươi, nhưng tốt nhất ngươi đừng lo chuyện bao đồng. Nếu ta muốn giết ngươi, Nại Hà Kiều cũng không cản nổi. Nữ quỷ kia cười nói. Trừ khử ta, ngươi và ta đều là âm sứ. Ngươi chắc chắn có thể trừ khử ta sao? Tôi hừ lạnh nói. Ngươi nghĩ ta dựa vào đâu 7 năm đã thành âm sứ? Ta dựa vào đâu tham gia đủ loại chiến đấu mà vẫn sống sót? Ngươi nghĩ ta dựa vào vận may sao? Nữ âm sứ kia nghi hoặc hỏi. Ta rất tò mò, ngươi đã hao tổn đến mức này sao vẫn dám có khí thế như vậy? Thần thông chiêu quỷ kia của ngươi chắc không thể dùng lần thứ hai nữa đâu nhỉ? Thật ra ta không muốn đối địch với ngươi, ta chỉ muốn cứu hắn đi. Công tu hạ hê nói. Nhóc con, không ngờ tới chứ. Ngươi không giết được ta. Tôi không nói gì nữa mà chậm rãi há miệng. Từng giọt chất lỏng đen kịt chậm rãi nhỏ xuống. Ngay sau đó, trong cổ họng tôi phát ra âm thanh muốn ra ngoài đáng sợ. Để ta ra ngoài giết sạch đám quỷ này. Để ta ra ngoài, lần trước ngươi đã ra ngoài một lần này phải để ta ra ngoài. Chủ nhân, để ta ra ngoài. Để ta thiêu chết đám quỷ này. Công tu vẻ mặt nghiêm trọng nói với nữ âm sứ. Mau chạy, mau đưa ta chạy. Nhanh lên, nữ âm sứ không do dự. Cô ta tiến lên túm lấy công tu, quay người bỏ chạy. Tôi bất lực thở dài trong lòng. Ngũ tạng tàng quỷ thuật này ở âm gian rõ ràng dùng rất tốt, sao ở dương gian lại khó thế này? Tôi lại gầm lên một tiếng. Một con cá mọc hai chân trong nháy mắt tuôn ra khí tức đáng sợ, người trong sân đều khó thở. Nó nhìn về phía mấy con quỷ kia. Bùm bùm bùm. Mấy con quỷ đó giống như bóng bay, trong nháy mắt nổ tung. Trần Hy và đám quỷ kia sợ đến mức trán dán chặt xuống đất. Lý Băng Yên bên cạnh gần như ngừng thở. Lúc này cô ấy chỉ cảm nhận được sự đáng sợ vô tận, thậm chí mất luôn khả năng suy nghĩ. Lý Huy lẩm bẩm. Quỷ mẫu, đây là quỷ mẫu trong truyền thuyết. Mặt tôi cũng tái nhợt. Để triệu hồi quỷ mẫu ra, cơ thể tôi hoàn toàn bị rút cạn rồi. Quỷ mẫu đi tới trước mặt tôi, thân mật nói. Ôi chao chao, chủ nhân, ngài lâu lắm. Tôi chỉ về hướng công tu bỏ chạy rồi nói, bắt hắn về. Quỷ mẫu ngoan ngoãn gật đầu, rồi đưa tay vào một cái bình màu đen, móc tới móc lui. Vừa móc vừa lẩm bẩm. Nên dùng đứa nào đây nhỉ? Anh đại, không được, nó quá ngốc, cảm giác không đủ lợi hại. Con này, không được. Con này cũng không được. Cô ta như đang lựa chọn thứ gì đó. Lý Băng Yên bên cạnh nhìn về hướng công tu bỏ chạy. Lãng phí thời gian như vậy, con đuổi kịp sao? Phải biết tốc độ của quỷ rất nhanh, mấy phút là có thể biến mất rồi. Quỷ mẫu vẫn đang lẩm bẩm. Chực chực chực. Cảm giác mấy đứa nhỏ này đều muốn ra ngoài hít thở. Vậy chọn đứa này đi. Rất nhanh, quỷ mẫu lấy từ trong bình ra một tiểu quỷ, rồi nói với tiểu quỷ đó. Bắt chúng lại đây. Tiểu quỷ màu lam gật đầu. Vâng, mẫu thần đại nhân. Ngay sau đó tiểu quỷ màu lam vung cây xiên khuấy loạn. Khoảnh khắc tiếp theo, thân ảnh của nữ âm sứ và công tu nhanh chóng bắt đầu sụp đổ, giống như có vòng xoáy đang hút bọn họ tới vậy. Nữ âm sứ thấy mình không thoát được, liền cuống cuồng cầu xin tôi. Mạc Lâm, đừng giết tôi, tha cho tôi đi. Tôi khinh thường nói. Không biết chạy à, muộn rồi. Bên kia, quỷ mẫu thừa lúc tôi không chú ý giơ tay lên. Giây tiếp theo cơ thể công tu
bị vặn thành hình xoắn thừng. Tôi không nhịn được phun ra một ngụm máu. Quỷ mẫu vội vàng dừng tay, rồi hoảng hốt an ủi tôi. Chủ nhân, ngài không sao chứ? Tôi không ra tay nữa. Tôi chỉ muốn thử xem mình có thể dùng được mấy phần sức mạnh. Tôi lau máu nơi khóe miệng, trong lòng hơi tỉnh táo lại. Người được triệu hồi ra là quỷ mẫu. Nếu triệu hồi mấy con khác, hậu quả sẽ chỉ nghiêm trọng hơn. Mấy kẻ đó chắc chắn sẽ mặc sức phóng thích sức mạnh của mình. Bọn chúng sẽ không quan tâm cái chết của tôi đâu. Ngay sau đó quỷ mẫu vung tay, tóm lấy nữ âm sứ, rồi vo nữ âm sứ thành một cục, nhét vào cái bình màu đen. Tiếp đó quỷ mẫu chỉ vào băng dục, rồi hỏi tôi, nữ quỷ kia thật đặc biệt, có thể cho tôi băng dục không? Tôi trực tiếp từ chối. Cô ta khẽ thở dài, tiếc thật đấy. Vậy tiếp theo, có phải đến lượt tôi ước rồi? Tôi gật đầu. Nói đi. Quỷ mẫu cười nói, chủ nhân, hãy tìm chị gái tôi, bán thê, rồi giết cô ta. Tôi đau đầu một trận, chị gái cô là người sống. Quỷ mẫu gật đầu. Năm đó vì tranh đoạt gia sản, cô ta đã thiêu sống tôi. Vừa rồi tôi cảm nhận được khí tức của cô ta vẫn còn sống. Ngài phải giúp tôi giết cô ta. Tôi bất lực gật đầu, tôi biết rồi. Quỷ mẫu nhìn ra tôi rất khó chịu, chủ động quay về cơ thể tôi. Mà lúc này tôi như thể kiệt sức. Hiện tại ngay cả âm khí tôi cũng không điều động nổi, vì thế tôi nói với giết hắn đi. Ngay khoảnh khắc sau, băng dục dùng tay trực tiếp xé sống công tu thành từng mảnh. Chuyện này đến đây xem như hoàn toàn hạ màn. Còn những người của Thiên Sư Phủ trước đó thì đều bị Lý Băng Yên dẫn đi nhốt lại hết. Sáng sớm hôm sau, tôi mơ mơ màng màng nghe thấy trước cửa khách sạn có người đang bàn luận gì đó. Các anh nói xem, Mạc huynh đệ không sao chứ? Chắc không sao đâu. Tôi nghe nói trận đánh hôm qua rất dữ dội, phá cả kính từ đường rồi. Tôi bảo sao tối qua lại cảm thấy nhà đang rung. Tôi còn tưởng là động đất. Giờ nghĩ lại, chắc là động tĩnh do Mạc Lân đánh nhau gây ra. Thế là tôi gọi ra ngoài cửa một tiếng. Ai đó? Phúc Vạn Tam đứng ở cửa, cung kính nói, Mạc huynh đệ, tôi là Phúc Vạn Tam. Còn một người đàn ông cũng nói theo, còn tôi nữa, tôi là Trang Nhược. Tôi ngồi dậy rồi nói, vào đi. Sau đó Phúc Vạn Tam và Trang Nhược bước vào, rồi hai người họ giống như đang quan tâm tổ tông vậy, bắt đầu hỏi han tôi. Mạc huynh đệ, ngài không sao chứ? Nghe nói hôm qua ngài hộc máu. Trang Nhược bên cạnh cũng phụ họa theo. Mạc huynh đệ, anh trai tôi là viện trưởng bệnh viện, để tôi gọi anh ấy tới khám cho ngài. Tôi cạn lời nhìn hai người. Chỉ là chút vết thương nhỏ, không đến mức đó đã hộc máu, bị thương rồi. Vậy không được đâu, Mạc huynh đệ, tôi sẽ để anh tôi đích thân kiểm tra cho ngài. Phúc Vạn Tam bên cạnh cũng lộ vẻ hoảng hốt. Hôm qua ngài gặp quỷ cấp bậc gì vậy, mà lại có thể làm ngài bị thương? Tôi xua tay nói, được rồi, hai người, tôi không sao, không cần đi bệnh viện. Phúc Vạn Tam thấy vậy liền đổi chủ đề. Nghe nói nhà ngài bị lửa thiêu rồi. Tôi đã chuẩn bị cho ngài một căn biệt thự mới. Không thể không nói, tin tức của ông ta thật sự. Hôm qua nhà Mạc Lâm bị lửa thiêu, hôm nay ông ta đã biết rồi. Phúc Vạn Tam nói tiếp, chúng ta ở cùng một khu biệt thự. Trang Nhược bên cạnh cũng nói theo, tôi cũng ở khu biệt thự đó. Tôi bất lực nói, được, tôi biết rồi, vài ngày nữa tôi sẽ Phúc Vạn Tam do dự một lúc, vẫn thành thật nói, Mạc huynh đệ, hay là ngài chuyển qua ngay bây giờ đi. Người nhà họ Lê đến rồi, chúng tôi sợ bị trả thù. Tôi bừng tỉnh rồi gật đầu. Được thôi. Vì thế hơn một tiếng sau, tôi đã đứng trong nhà mới của mình. Nhưng tôi còn chưa kịp nhìn xung quanh, Phúc Vạn Tam đã vội vàng chạy tới. Mạc huynh đệ, nhà họ Lê phái người tới rồi, hiện đang ở nhà tôi. Vì thế tôi theo Phúc Vạn Tam đến nhà ông ta. Vừa vào cửa đã thấy một phụ nữ mặc vest trắng, đang vắt chân chữ ngũ. Lúc này đang nói gì đó với Trang Nhược, mà bên cạnh người phụ nữ này có một người đàn ông trên tay có hình xăm đang đứng. Phúc Vạn Tam nhỏ giọng giới thiệu với tôi, cô ta chính là Tam tiểu thư nhà họ Lê, Lê Nguyệt Mai. Lê Nguyệt Mai thấy Phúc Vạn Tam dẫn người tới, liền lạnh lùng nói, Phúc Vạn Tam, sao ông còn gọi người tới? Tôi không phải đã nói rồi sao? Tôi chỉ đến hỏi vài câu, tôi đâu có giết người. Ông sợ cái gì? Phúc Vạn Tam cười giải thích, người này là bạn tôi. Lê Nguyệt Mai đột nhiên đổi giọng chất vấn ông ta. Tôi chỉ muốn hỏi, cái chết của Lê Tam liên quan đến ai? Ngay sau đó cô ta lấy ra một tấm ảnh hỏi, người phụ nữ này, các người chắc quen chứ? Người phụ nữ trong ảnh bị treo hai tay lên, trên người đầy vết roi, máu me khắp người, trông có chút thê thảm. Tôi chất vấn Lê Nguyệt Mai, Hồng Yên Huân đang ở đâu? Lê Nguyệt Mai không trả lời, mà hỏi, cái chết của Lê Tam có liên quan đến anh không? Tôi trực tiếp nói, Lê Tam là do tôi giết. Tiếp theo đến lượt câu trả lời tôi, Hồng Yên Huân đang ở đâu? Là ai đánh cô ấy thành ra như vậy? Lê Nguyệt Mai hờ hững nói, người phụ nữ này cũng khá đấy, đã bị đánh thành ra như vậy mà vẫn không tiết lộ một câu tin tức nào với các người. Tôi còn chưa mở miệng, cô nghe không hiểu tiếng người. Tôi hỏi cô ấy đang ở đâu, là ai đánh cô ấy thành ra như vậy?
Lời vừa dứt, xung quanh đột nhiên xuất hiện vài luồng quỷ dị. Thân thể Lê Nguyệt Mai chợt run lên. Cô ta cảm thấy sau lưng mình hình như có thứ gì đó. Cô ta chậm rãi quay đầu. Lúc này mới thấy một nữ quỷ đang đứng sau lưng mình, nhìn chằm chằm vào mình. Cô ta muốn gọi vệ sĩ, nhưng lại thấy đám vệ sĩ lúc này đều bị quỷ giữ chặt. Vệ sĩ của cô ta là ngự quỷ sứ cấp 3, nhưng lúc này ngay cả cơ hội phản kháng cũng không có. Lê Nguyệt Mai sắc mặt nghiêm trọng nhìn tôi, không ngờ một nơi nhỏ như vậy lại có quỷ cấp ác mộng. Lê Nguyệt Mai vội nói, đừng kích động, tuyệt đối đừng kích động. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, Trần Hy đã bóp lấy cổ Lê Nguyệt Mai. Mặt cô ta lập tức đỏ bừng vì nghẹt thở. Tôi không phải đến đối đầu với anh. Thấy vậy tôi nói với Trần Hy, thả ra. Ngay sau đó thân thể Lê Nguyệt Mai nặng nề rơi xuống đất. Cô ta thở hổn hển. Một lúc lâu sau mới nói, xin nữa bóp chết tôi rồi, tôi đâu phải đến gây chuyện. Anh thật sự định giết tôi à? Tôi bất ngờ nhìn cô ta một cái rồi hỏi, ý gì? Lê Nguyệt Mai xoa cổ rồi nhìn về phía Phúc Vạn Tam và Trang Nhược. Hai người nhìn nhau một cái, rồi xoay người đi ra khỏi biệt thự. Đợi hai người đều ra ngoài, Lê Nguyệt Mai người phụ nữ này không phải do tôi bắt tới, cũng không phải tôi ra tay đánh cô ấy, là người của anh cả tôi. Tôi có thể giúp anh cứu cô ấy ra. Hơn nữa chuyện các anh giết Lê Tam, tôi cũng có thể giúp các anh đè xuống. Tôi lạnh lùng nói, trên đời không có bữa trưa. Nói điều kiện trước đi. Lê Nguyệt Mai cười nói, anh giúp tôi trở thành người thừa kế nhà họ Lê. Ngay sau đó Lê Nguyệt Mai bắt đầu kể về tình hình nhà cô ta. Hóa ra nhà họ Lê tổng cộng có 3 nam một nữ. Anh cả là trưởng nam, anh hai là thứ nam. Lê Nguyệt Mai là con gái thứ 3, còn Lê Tam là con nuôi. Gia chủ nhà họ Lê có 2 người vợ, vợ cả sinh đại thiếu gia, vợ hai sinh nhị thiếu gia. Còn Lê Nguyệt Mai, cô ta là con của tình nhân. Thiên phú không bằng 2 người anh của mình, cho nên ở nhà họ Lê không có mấy ai sẵn lòng ủng hộ cô ta. Hơn nữa cô ta cũng luôn bị anh cả và anh hai chèn ép. Mấy năm nay cô ta vẫn luôn nhẫn nhịn, cho đến nửa năm trước, cô ta vô tình biết được nhà họ Lê muốn giết cô ta và mẹ cô ta. Vì thế cô ta mới nảy sinh ý định phản kháng. Nhưng phản kháng cần thực lực. Cho đến hôm nay, sau khi cô ta gặp tôi, mầm phản kháng kia mới hoàn toàn nở rộ. Sau khi hiểu rõ tình hình, tôi nói thẳng, tôi có thể giúp cô, nhưng cô không chỉ phải giúp tôi cứu Hồng Yên Tự, đè chuyện của Lê Tam xuống. Cuối cùng cô phải giao U Đô Minh Hỏa cho tôi. Lê Nguyệt Mai nghe xong không chắc chắn hỏi, U Đô Minh Hỏa, anh nghiêm túc đấy à? Tất nhiên tôi nghiêm túc. Cô cứ nói được hay không đi. Lê Nguyệt Mai nghiến răng nói, nếu anh có thể thu phục U Đô Minh Hỏa, tôi có thể giao nó cho anh. Nhưng tiền đề là tôi phải trở thành người thừa kế nhà họ Lê, nếu không tôi cũng không có cách nào tiếp xúc với U Đô Minh Hỏa. Xong tôi cười nói, rất vui vì chúng ta có thể hợp tác. Lê Nguyệt Mai cũng cười nói, vậy anh cứ tạm làm vệ sĩ của tôi, sau đó tôi sẽ tìm cơ hội đưa anh vào nhà họ Lê với thân phận vệ sĩ. Tôi gật đầu. Không vấn đề gì, việc vệ sĩ này tôi quen rồi. Ngay sau đó tôi lại nói, tôi muốn cứu Hồng Yên Tự ra càng sớm càng tốt. Lê Nguyệt Mai đứng dậy nói, được, bây giờ tôi dẫn anh đi. Hai chúng tôi vừa đi ra, Phó Vạn Tam đã sốt ruột bước tới hỏi, Mạc huynh đệ, thế nào rồi? Tôi cười nói, yên tâm đi, chuyện đã giải quyết rồi. Phó Vạn Tam lén liếc nhìn Lê Nguyệt Mai, thấy Lê Nguyệt Mai mỉm cười, cũng xác nhận lời Mạc Lâm nói, không sao là tốt rồi. Mạc huynh đệ, thật sự phải cảm ơn cậu, ân tình này tôi nhất định khắc ghi trong lòng. Tôi nói thẳng, vừa hay trong tay tôi có vài món quỷ khí cực phẩm, ông giúp tôi bán đi. Phó Vạn Tam kinh ngạc hỏi, ngài hết tiền rồi sao? Tôi gật đầu, hết sạch rồi. Phó Vạn Tam gần như kinh ngạc, hơn 22 ngày đã dùng hết rồi. Ngay sau đó Phó Vạn Tam biết mình lỡ lời, vội vàng cam đoan, Mạc huynh đệ, ngài yên tâm, cứ giao cho tôi. Tôi vừa đi về phía trước vừa nói, được, đi thôi, theo tôi về nhà lấy. Rất nhanh chúng tôi đã đến nhà mới của tôi. Khoảnh khắc Lê Nguyệt Mai bước qua cửa lớn, cô ta cảm giác như mình bị thứ gì đó nhìn chằm chằm. Vì thế cô ta hỏi, tên này có phải anh nuôi quỷ không? Tôi thuận miệng đáp, xem như vậy, sắc mặt Lê Nguyệt Mai thay đổi, vội vàng lùi lại 2 bước, cảnh giác nhìn tôi chằm chằm. Tôi cạn lời trợn mắt, tôi là người đứng đắn, tôi dùng minh tệ để nuôi quỷ. Lê Nguyệt Mai ngượng ngùng ho khan 2 tiếng, không thể trách tôi nghĩ nhiều. Mấy năm trước có một binh gia, cả nhà 36 người, bị diệt môn trong một đêm, mà kẻ giết họ chính là để nuôi quỷ. Tôi nghe xong hỏi tiếp, sau đó thì sao? Hung thủ thế nào rồi? Lê Nguyệt Mai thở dài nói, sau đó chuyện cứ thế chìm xuống. Hung thủ vẫn còn nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật mà tôi không nhìn thấy. Đôi mắt nó chảy ra huyết lệ. Ở phía khác, tôi đã từ ngăn kéo lấy ra 13 món quỷ khí, đặt lên bàn, rồi nói với Phó Vạn Tam, chỉ có chừng này quỷ khí thôi. Phó Vạn Tam còn chưa kịp nói gì, Lê Nguyệt Mai đã kích động nói, 13 món này vậy mà đều là quỷ khí cực phẩm có thể dùng 7 lần. Ngay sau đó cô ta ngẩng đầu nhìn tôi hỏi, có thể bán cho tôi 2 món không? Tôi gật đầu. Được, 3 vạn minh tệ, không mặc cả. Những quỷ khí này
Phần còn lại tôi giao hết cho Phó Vạn Tam, còn tôi thì đi theo Lê Nguyệt Mai. Đến trước cổng một căn biệt thự ở ngoại ông, ngay lúc chúng tôi chuẩn bị đi vào, một vệ sĩ chặn Lê Nguyệt Mai lại. Cô Lê, cô không thể vào. Lê Nguyệt Mai không nói hai lời, triệu hồi một con khế ước quỷ cấp khủng bố, rồi mới quát lớn. Tôi là Tam tiểu thư nhà họ Lê, để tôi xem ai dám cản tôi. Người này thấy Lê Nguyệt Mai mạnh mẽ như vậy, chỉ có thể cho hai chúng tôi vào. Tôi thấy một người đàn ông dùng giày da, dẫm lên mặt Hồng Yên Huân. Mà Hồng Yên Huân giống như người chết, nằm trên mặt đất không nói một lời. Người đàn ông trung niên khinh thường, phàn nàn. Miệng con đàn bà này cứng thật. Dù ta hành hạ cô ta thế nào, cô ta vẫn không nói gì. Tôi vừa phẫn nộ vừa nghi hoặc. Hồng Yên Huân đường đường là ngự quỷ sứ cấp 4, sao lại bị đánh thành ra thế này? Hồng Yên Huân nghe thấy động tĩnh, khó khăn ngẩng đầu lên. Ngay sau đó mắt liền đỏ lên. Người đàn ông trung niên dùng tay phải túm lấy tóc của Hồng Yên Huân, nhấc đầu Hồng Yên Huân lên. Cô còn biết khóc à? Ta còn tưởng cô là người chết. Ngay sau đó người đàn ông trung niên nhìn về phía Lê Nguyệt Mai, không khách khí chất vấn. Cô Lê có chuyện gì sao? Lê Nguyệt Mai nói thẳng. Giao người phụ nữ này cho tôi. Chuyện của Lê Tam sau này các người không cần quản nữa. Người đàn ông trung niên chưa đợi cô ta nói hết, đã cắt ngang. Cô nói một câu là muốn tiếp quản chuyện này, có phải hơi quá vô lý không? Chuyện này hiện do đại thiếu gia quản, chưa đến lượt cô nhúng tay. Lê Nguyệt Mai vừa chuẩn bị nổi giận, tôi đã bước lên một bước, chất vấn. Cô ấy bị người đánh thành ra thế này à? Người đàn ông trung niên mất kiên nhẫn quát tôi. Mày là cái thá gì? Có phần cho mày trên miệng sao? Hắn còn chưa nói hết, Trần Hy đã đột nhiên xuất hiện. Một tay túm lấy đầu người đàn ông trung niên, rồi đập mạnh xuống đất. Làn xương âm đột ngột xuất hiện, khiến người đàn ông trung niên không kịp trở tay. Hắn vội triệu hồi khế ước quỷ của mình. Khế ước quỷ vừa xuất hiện, Trần Hy trở tay nuốt sống khế ước quỷ của hắn. Người đàn ông trung niên lập tức hèn đi. Huynh đệ, có gì từ từ nói. Tôi lại mở miệng hỏi. Là ai đánh cô ấy thành ra thế này? Người đàn ông trung niên vừa định giải thích. Là tôi cũng chỉ là... Phụt một tiếng, tay Trần Hy xuyên qua ngực người đàn ông trung niên. Lê Nguyệt Mai thấy vậy liền nói. Người chết rồi. Chuyện này tôi sẽ gánh. Nhưng anh đừng bỏ chạy đấy. Nếu không tôi sẽ phiền phức lắm. Tôi đi tới, chậm rãi đỡ Hồng Yên Huân rồi mới nói. Cô yên tâm, tôi còn chưa lấy được U Đô Minh Hỏa. Sẽ không chạy đâu. Lê Nguyệt Mai lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, Hồng Yên Huân yếu ớt cảm ơn tôi. Cảm ơn anh. Tôi sắc mặt khó coi nói. Cô không cần cảm ơn tôi, là tôi liên lụy cô. Một ngự quỷ sứ cấp 4 đường đường chính chính, rốt cuộc sao lại bị bắt? Hồng Yên Huân nở nụ cười thảm. Bị tính kế, trách tôi không có cảm giác nguy cơ. Lúc này tôi mới phát hiện, trên người cô ấy không có chút quỷ khí nào, giống như bị phong ấn vậy. Ngay sau đó tôi chú ý thấy, trên cánh tay cô ấy dán một đồng tiền. Tôi không chạm vào đồng tiền đó. Dù sao thứ này nếu xử lý không tốt, có thể sẽ gây ra tổn thương không thể đảo ngược cho khế ước quỷ của Hồng Yên Huân. Lê Nguyệt Mai bên cạnh cũng nhìn thấy đồng tiền, thế là giải thích với tôi. Đây là thủ đoạn của đồng tiền Thiên Sư Phủ. Tôi mất kiên nhẫn than phiền. Lại là đồng tiền Thiên Sư Phủ. Tôi thật muốn đi xem cái đồng tiền Thiên Sư Phủ này rốt cuộc lợi hại đến mức nào. 3 lần 7 lượt tìm tới tôi. Là cảm thấy tôi dễ bắt nạt lắm sao? Lê Nguyệt Mai ở bên cạnh vội nói. Đồng tiền Thiên Sư Phủ ở Bắc Hải, không ở Vân Xuyên. Tôi khẽ thở ra một hơi, suýt nữa bị chọc tức đến phát điên. Quên mất chuyện này rồi. Tôi tạm các đồng tiền Thiên Sư Phủ sang một bên, rồi hỏi Hồng Yên Huân. Cô có biết kẻ đặt phong ấn trên người cô tên là gì không? Hồng Yên Huân thốt ra 2 chữ. Nguyên Huy. Tôi vừa lấy điện thoại trong túi ra, vừa nói. Tôi biết rồi, chuyện này tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Sau đó tôi nhắn vào nhóm hỏi. Ai quen Nguyên Huy? Tôi muốn tìm hắn. Lâm Tịch, cậu tìm Nguyên Huy làm gì? Hắn là người của đồng tiền Thiên Sư Phủ đấy. Cậu biết hắn đang ở đâu không? Lâm Tịch, tôi biết. Hắn đang ăn cơm ngay trước mặt tôi. Mạc Lâm, gửi vị trí cho tôi. Sau đó Lâm Tịch gửi vị trí cho tôi. Tôi lập tức dẫn Hồng Yên Huân đến vị trí Lâm Tịch gửi. Quảng trường Vạn Hải. Tôi liếc mắt đã thấy Lâm Tịch. Lúc này cậu ta đang đứng trên quảng trường, ánh mắt tìm kiếm khắp nơi. Ngay khi nhìn thấy tôi, cậu ta liền chạy chậm về phía tôi. Sau đó chỉ vào một người đàn ông cách đó không xa. Người ở kia, thấy Nguyên Huy sắp đi, Lâm Tịch sốt ruột hét lên. Đứng lại. Sau khi Nguyên Huy dừng bước, nghi hoặc nhìn chúng tôi rồi nói. Còn chuyện gì sao? Tôi giận dữ nói. Đừng có giả ngu với tôi. Phong ấn trên người Hồng Yên Huân có phải do ngươi làm không? Nguyên Huy lập tức xa sầm mặt. Liên quan gì đến ngươi? Tôi lạnh lùng nói. Ngươi lập tức giải phong ấn trên người Hồng Yên Huân. Nguyên Huy không cần nghĩ đã từ chối. Xin lỗi, ta không làm được. Tôi hừ lạnh một tiếng. Trần Hy ra đây. Khoảnh khắc Trần Hy xuất hiện, liền chộp về phía Nguyên Huy. Nguyên Huy vội lùi lại, rồi lấy ra một đồng tiền để chống đỡ đòn tấn công của Trần Hy. Nhưng giây tiếp theo, ầm một tiếng, đồng tiền vỡ nát giữa không trung. Khoảnh khắc sau, Trần Hy đã bắt được Nguyên Huy. Đúng lúc này,
một thanh kiếm tiền đồng, trận động tác của Trần Hy, một ông lão râu trắng. Không biết đã xuất hiện từ lúc nào. Tiểu huynh đệ, không phải có quỷ cấp ác mộng là có thể muốn làm gì thì làm đâu. Tôi chất vấn ông lão này. Ông muốn lo chuyện bao đồng à? Ông lão lại khuyên. Tiểu huynh đệ, có chuyện gì không thể từ từ nói sao? Ông bảo tôi từ từ nói chuyện. Bạn tôi suýt nữa bị người ta đánh chết. Vậy dựa vào đâu tôi phải từ từ nói chuyện? Ông lão im lặng một lúc rồi nói. Nguyên Huy là người của Đồng Tiền Thiên Sư Phủ chúng ta. Hay là ta bảo hắn xin lỗi cậu? Tôi hừ một tiếng. Vậy tôi đánh Nguyên Huy gần chết, rồi lại xin lỗi ông. Ông có chấp nhận không? Ngay lúc ông lão còn định nói gì đó, Lâm Tịch trực tiếp cắt ngang. Đồng Tiền Thiên Sư Phủ thì là cái thá gì? Ông cứ lải nhải mãi. Ông có tin không? Tôi có thể khiến các người không rời khỏi Vân Xuyên được. Tôi kinh ngạc nhìn Lâm Tịch bên cạnh. Tên này từ khi nào lại cứng rắn như vậy? Lâm Tịch hơi đắc ý nói với tôi. Anh Mạc, ngạc nhiên gì chứ? Đâu đến lượt đám người này làm càn. Ông lão tóc trắng sắc mặt khó coi hỏi. Tiểu huynh đệ, cậu muốn thế nào? Tôi mất kiên nhẫn nói. Câu này phải là tôi hỏi ông mới đúng. Đồng Tiền Thiên Sư Phủ các ông rốt cuộc muốn làm gì? Lại thích tìm tôi gây chuyện đến vậy? Ông lão tóc trắng ngơ ngác. Ý cậu là sao? Tôi không muốn phí lời với ông ta nữa. Lạnh lùng đi về phía Nguyên Huy. Ông lão tóc trắng không biết điều lại chắn trước người tôi. Tiểu huynh đệ, cậu nên hiểu quỷ cấp ác mộng của cậu. Với ta vô dụng. Khuấy miệng tôi chậm rãi nhếch lên cười lạnh. Lôi phủ xuất hiện giữa các ngón tay tôi. Ngay sau đó cả người tôi giống như một tia chớp lao về phía ông lão. Ông lão sững lại trong chớp mắt, rồi vội tung ra một đồng tiền. Tôi dùng một tay trực tiếp bắt lấy ông lão. Khoảnh khắc tiếp theo, hai luồng sức mạnh va chạm. Tiếp đó, ầm một tiếng, kiếm tiền đồng bị nổ tan tành. Ông lão bị chấn lùi hơn 1 mét. Tôi thuận thế tung một cước, đạp vào ngực ông ta. Ông lão lập tức run lên. Luồng sức mạnh sấm sét kia men theo chân tôi chuyển khắp toàn thân ông ta. Ngay sau đó ông lão tóc trắng ngồi phịch xuống đất, mất đi năng lực chiến đấu. Lâm Tịch mắt sáng rực nhìn lôi phủ trong tay tôi. Trời ơi, đây là lôi phủ thật sao? Ngay sau đó lại đầy nghi hoặc hỏi. Không đúng, Mạc Lâm. Vì sao anh vừa là ngự quỷ sứ, lại vừa có thể dùng lôi phủ để đánh nhau? Tôi trợn mắt. Sao cảm giác Lâm Tịch giống Phùng Minh Vũ vậy? Đều thích nói câu này không khoa học. Vì thế tôi chỉ có thể qua loa. Cậu không hiểu đâu. Tận cùng của khoa học là huyền học. Ngay sau đó tôi không để ý Lâm Tịch nữa, quay người quát ông lão tóc trắng. Lão già kia, thật tưởng mình vô địch rồi sao? Hôm nay tôi tha cho ông về đi, nhắn lại với thiên sư của các ông. Ngày khác, khi tôi vào Bắc Hải, nhất định diệt Đồng Tiền Thiên Sư Phủ các ông. Cuối cùng ông ta chậm rãi hỏi. Đồng Tiền Thiên Sư Phủ chúng ta có thâm thù đại hận gì với cậu? Đến mức cậu phải nói lời tàn nhẫn như vậy sao? Đồng Tiền Thiên Sư Phủ chúng ta vì dân trừ hại, luôn bắt quỷ. Cậu muốn giúp quỷ, làm vậy sẽ bị trời phạt. Tôi hừ lạnh một tiếng. Bắt quỷ cái rắm. Các ông liên thủ với quỷ ngục. Đó là bắt quỷ như ông nói sao? Ông lão tóc trắng mặt đấy không dám tin. Cậu đang nói bậy gì vậy? Tôi lời giải thích thêm. Ông lão tóc trắng chậm rãi đứng dậy, nhìn Nguyên Huy một cái. Cuối cùng chỉ có thể thở dài rời đi. Nguyên Huy lập tức mặt xám như tro, cả người đều mềm nhũn. Tôi bước lên, túm tóc Nguyên Huy, kéo hắn về phía Hồng Yên Huân. Lúc này hắn vẫn không quên đổ lỗi. Nhà họ Lê, đúng rồi. Ngươi dám động vào ta, nhà họ Lê sẽ không tha cho ngươi. Tôi đá một cước vào mặt Nguyên Huy, giận dữ quát hắn, cầm miệng. Ngay sau đó tôi ra lệnh cho hắn giải phong ấn cho cô ấy, đừng giở trò, nếu không tôi giết ngươi. Thân thể Nguyên Huy khẽ run lên, rồi bắt đầu ra tay giải phong ấn. Ngay sau đó cầu xin Hồng Yên Huân. Chị Hồng, xin lỗi. Tôi sai rồi, xin chị tha cho tôi. Hồng Yên Huân vẫn thờ ơ, ngay cả một ánh mắt cũng không cho hắn. Nguyên Huy rất nhanh đã giải phong ấn cho Hồng Yên Huân, rồi quay đầu, cẩn thận nhìn tôi. Cái đó, tôi có thể đi chưa? Hồng Yên Huân hừ lạnh một tiếng. Đi, ngươi nghĩ sao? Hồng Yên Huân triệu hồi khế ước quỷ của mình. Ngay khi khế ước quỷ kia xuất hiện, liền vặn gãy cổ Nguyên Huy. Đúng lúc này, điện thoại tôi đột nhiên vang lên. Vừa bắt máy, liền nghe thấy giọng nói sốt ruột của Lý Băng Yên. Mạc Lâm, đến tổng bộ ngự quỷ xã một chuyến. Tôi còn chưa kịp hỏi có chuyện gì, điện thoại đã bị cúp. Hồng Yên Huân thấy vậy liền nói. Anh có việc thì cứ đi trước đi. Tôi tự mình đi bệnh viện. Ngay sau đó Lâm Tịch cũng lên tiếng. Để tính chuyện hôm nay, coi như tôi cũng đã giúp một tay. Ngày mai anh có thể đi cùng tôi, Vân Lâm đến Bắc Hải một chuyến không? Tôi gật đầu, đương nhiên được. Vừa hay tôi cũng phải đến Bắc Hải một chuyến. Sau đó tôi đến văn phòng của Lý Băng Yên. Khi Lý Băng Yên nhìn thấy tôi, mắt lập tức sáng lên, liền giới thiệu với người đàn ông trung niên bên cạnh. Anh Trung, người này chính là Mạc Lâm. Người đàn ông trung niên lộ ra nụ cười vui mừng nói. Mạc huynh đệ, đã nghe danh cậu từ lâu. Tôi nghi hoặc nhìn hai người, không biết đây là trò gì. Người đàn ông trung niên thấy vậy, lập tức tự giới thiệu. Tôi tên Trung Hải, là bộ trưởng tổng bộ Bắc Hải. Ngay sau đó người đàn ông trung niên
nói với Lý Băng Yên bên cạnh. Cô ra ngoài trước đi, tôi muốn nói riêng với Lý Băng Yên gật đầu. Khi đi ngang qua tôi, nhỏ giọng nói, đây là cơ hội của cậu, nhất định phải nắm lấy. Tôi vẫn đang suy nghĩ. Lý Băng Yên nói vậy là có ý gì? Trung Hải lên tiếng hỏi. Mạc Tiểu huynh đệ, có hứng thú đến Bắc Hải? Tôi đã nghe Lý Băng Yên kể chuyện của cậu. Có thực lực, có khí phách, có cá tính, tôi rất thích. Tôi muốn đề bạt cậu làm phó bộ trưởng ngự quỷ xã Bắc Hải. Tôi bừng tỉnh. Hóa ra nói cả buổi là đến thăng chức cho tôi. Trung Hải nói tiếp. Bắc Hải xảy ra chút chuyện, phó xã trưởng Cú đã chết. Rất nhiều người cũng chết cùng ông ta. Hiện tại Bắc Hải đang cực kỳ thiếu người. Tôi rất nghi hoặc hỏi. Nhiều người như vậy, vì sao lại chọn tôi? Trung Hải rất nghiêm túc giải thích. Chuyện này tôi đã suy nghĩ rất kỹ. Thứ nhất, cậu có thực lực mạnh, sở hữu lôi phù. Thứ hai, cậu không hợp với đồng tiền thiên sư. Chỉ dựa vào hai điểm trên, cậu chính là người phù hợp nhất. Vốn dĩ tôi không có hứng thú với chức phó bộ trưởng gì đó, nhưng khi nghe mấy chữ đồng tiền thiên sư phủ, tôi liền có hứng thú. Trung Hải vẫn đang giải thích. Đồng tiền thiên sư phủ có thể đang âm thầm cấu kết. Tôi nghi ngờ bọn họ liên thủ, muốn trừ khử ngự quỷ xã. Phó bộ trưởng mất tích khi đang điều tra chuyện này. Cùng tổng cộng 396 ngự quỷ đều biến mất không thấy. Trung Hải dừng một chút rồi nói tiếp. Đồng tiền thiên sư phủ không hợp với cậu. Nếu đồng tiền thiên sư phủ lớn mạnh, có thể sẽ trả thù. Tôi mở miệng hỏi. Có lợi ích gì không? Trung Hải cười nói. Chỉ cần cậu đồng ý, tất cả lực lượng thuộc ngự quỷ xã ở Bắc Hải, bất kể cậu muốn làm gì, tôi đều sẽ ủng hộ cậu vô điều kiện. Nghe xong, tôi rất dứt khoát. Đồng ý. Trung Hải cười lấy ra một thẻ thân phận đã chuẩn bị đưa tới. Mạc phó bộ trưởng, sau này mong được chỉ giáo. Đây là thẻ thân phận mới của cậu. Ngày mai tôi sẽ thông báo cho tất cả người của ngự quỷ xã. Cậu sẽ trở thành phó bộ trưởng ngự quỷ xã Bắc Hải. Tôi nhận thẻ thân phận rồi hỏi. Ngày kia tôi có thể đến Bắc Hải chứ? Trung Hải gật đầu nói. Đương nhiên được. Hai chúng tôi lại khách sáo vài câu đơn giản, rồi tôi về nhà. Vừa về đến nhà đã thấy Băng Ngọc ngồi xổm trong góc, không biết đang nghĩ gì. Tôi cũng không nghĩ nhiều, mà trực tiếp về phòng ngủ nằm lên giường. Một ngày này cũng đủ bận rộn rồi. Cùng lúc đó, trong một sân viện ở Bắc Hải, một người đàn ông đang không ngừng lắc một chiếc chuông, miệng còn lẩm bẩm gì đó, mà trước mặt hắn đặt một cỗ quan tài. Sau đó người trẻ tuổi kia dùng một sợi dây đỏ quấn quanh thi thể trong quan tài, rồi quấn đầu còn lại vào một hình nhân rơm viết hai chữ Băng Ngọc. Cuối cùng hắn lại lẩm bẩm. Thế là Băng Ngọc vốn luôn ngồi xổm trong góc, đột nhiên đứng phát dậy, ánh mắt trở nên vô hồn, cơ thể không chịu khống chế đi về phía phòng ngủ của tôi. Không lâu sau, tôi đột nhiên mở mắt, liền thấy Băng Ngọc đang bóp cổ tôi. Tôi hơi ngơ ngác. Đây là tình huống gì vậy? Ngay sau đó tôi cảm thấy nghẹt thở. Tôi vội lấy lôi phủ ra. Sức mạnh sấm sét lập tức tuôn ra, ầm một tiếng, đánh bật Băng Ngọc ra. Có lẽ vì sức mạnh bị ảnh hưởng, Băng Ngọc khôi phục được chút lý trí, chỉ thấy nó nghẹn ngào, đứt quãng nói. Mạc đại nhân, mau chạy đi. Tôi không khống chế được bản thân. Lời còn chưa nói hết, Băng Ngọc lại lao thẳng về phía tôi. Tôi vội né ra. Ngay khoảnh khắc sau, chiếc giường của tôi lập tức không phải chứ, đang yên đang lành. Sao Băng Ngọc lại tấn công mình? Mắt thấy Băng Ngọc lại lao tới, tôi chỉ có thể dùng lôi phủ chặn đòn tấn công của nó. Băng Ngọc là do tôi bỏ ra trọn vẹn 24 vạn để bồi dưỡng ra. Tôi đâu thể đánh tan hồn quỷ của chính mình chứ. Vậy chẳng phải lỗ quá sao? Hơn nữa dựa theo phản ứng của nó, hiện tại nó giống như con rối bị giật dây, bị người khác điều khiển. Đúng lúc hai chúng tôi đang giằng co, Băng Ngọc lại xoay người bỏ chạy. Chắc là người điều khiển Băng Ngọc cảm thấy nó không giết được tôi, nên chuẩn bị điều khiển nó chạy trốn. Tôi lập tức lấy chính quỷ thư ra, trực tiếp ném đi. Khoảnh khắc sau, Băng Ngọc bị nhốt vào chính quỷ thư. Cùng lúc đó, ở Bắc Hải, hình nhân rơm do người trẻ tuổi đột nhiên nổ tung, sợi dây đỏ cũng đứt. Người trẻ tuổi lẩm bẩm, quả thật là cao nhân. Xem ra chỉ có thể lần sau tìm cơ hội. Dù sao thi thể của cô ta ở đây, không lo không có cơ hội khống chế cô ta. Còn Băng Ngọc sau khi bị nhốt vào chính quỷ thư liền khôi phục bình thường. Tôi quay người hỏi, chuyện gì vậy? Băng Ngọc cảm xúc rất kích động. Là những kẻ đã giết tôi. Đám người đó nuôi quỷ, giết người nhà tôi. Tôi nhờ cha giúp mới may mắn sống sót. Nó vừa nói vậy, khiến tôi nhớ lần trước Lê Nguyệt Mai từng nhắc tới, có người vì nuôi quỷ giết rất nhiều người của một băng gia. Xem ra Băng Ngọc chính là nạn nhân đó. Ngay sau đó tôi liền hiểu ra, đối phương chắc đã dùng thi thể của Băng Ngọc. Đây là quỷ của tôi, sao có thể bị người khác khống chế? Vì thế tôi lại hỏi, đối phương là ai, ở đâu? Băng Ngọc buồn bã nói, tôi không biết bọn họ tên gì, nhưng tôi biết bọn họ ở Bắc Hải. Chỉ cần đến Bắc Hải, tôi nhất định có thể nhận ra bọn họ. Tôi lẩm bẩm, Bắc Hải này không đi không được rồi. Vì thế ngày hôm sau, tôi cùng Lâm Tịch, Vân Lâm, Phùng Minh ngồi chuyến tàu cao tốc sớm nhất đến Bắc Hải. Tôi bắt xe đến tổng bộ ngự quỷ xã ở Bắc Hải, nhưng taxi chạy được 10 phút. Tôi đã phát hiện có gì đó không đúng.
vội nói, đây không phải đường đến tổng bộ ngự quỷ xã. Phùng Minh Vũ nghi hoặc hỏi, anh từng đến đây rồi à? Sao anh biết? Cậu ta vừa nói vừa quay đầu nhìn ra ngoài cửa xe, lập tức im bặt. Bởi vì lúc này ngoài cửa xe là cảnh sát ngoại ông. Phải biết tổng bộ ngự quỷ xã nằm ở trung tâm thành phố, sao có thể càng đi càng hoang vắng được. Vì thế Phùng Minh Vũ ra lệnh cho tài xế lập tức dừng xe. Tài xế giả vờ không nghe, thậm chí còn tăng tốc. Phùng Minh Vũ hừ lạnh một tiếng, liền triệu hồi quỷ khế ước của mình. Ngay lúc anh ta chuẩn bị ép chiếc xe dừng lại, bùm một tiếng, tài xế taxi cứ thế tự nổ tung. Cảnh tượng này quá ghê tởm. Linh Khê tại chỗ liền nôn ra. Sau khi chúng tôi xuống xe, phát hiện xung quanh sương mù dày đặc, tầm nhìn chưa tới 1 mét. Linh Khê lên tiếng hỏi Phượng Minh Vũ, có phải có người muốn chúng ta chết ở đây không? Phượng Minh Vũ gật đầu phụ họa, chắc là vậy. Đúng lúc này, 2 con quỷ cấp khủng bố từ trong màn sương lao về phía chúng tôi. Vân Lâm nói với chúng tôi, 2 con quỷ cấp khủng bố. Tôi lên tiếng ngắt lời, để tôi xử lý là được rồi. Không đợi Vân Lâm nói thêm gì, tôi đã triệu hồi Trần Hy ra. Vân Lâm kinh ngạc há hốc miệng. Cấp ác mộng? Anh chính là ngự quỷ sứ cấp 5 mà bọn họ nói sao? Tôi không để ý đến Vân Lâm, mà lại lên tiếng, Sở Hành, ra đây. 2 con quỷ cấp khủng bố kia sợ đến quay đầu bỏ chạy. Đáng tiếc đã quá muộn rồi. Sở Hành giải quyết một con, Trần Hy cũng đồng thời xử lý con còn lại. Vân Lâm lại kinh hô, anh vậy mà giống tôi. Có 2 quỷ khế ước. Phượng Minh Vũ nhìn thấy vẻ mặt kinh ngạc của Vân Lâm, khóe miệng cong lên, có chút đắc ý. Lúc trước khi cùng Mạc Lâm bắt quỷ, lần này cuối cùng cũng đến lượt người khác. Sau đó chúng tôi không gặp thêm chuyện ngoài ý muốn nào, thuận lợi đến được tổng bộ ngự quỷ xã Bắc Hải. Rất nhanh chúng tôi đã gặp một người đàn ông mặc vest đen. Các vị là ngự quỷ sứ từ Vân Xuyên tới đúng không? Tôi tên Tào Minh Lãng, là phó bộ trưởng lớn của ngự quỷ xã Bắc Hải. Sau đó anh ta giả vờ như vô tình hỏi, trên đường tới đây các vị không gặp chuyện gì ngoài ý muốn? Tôi cười đáp, không có chuyện gì ngoài ý muốn cả. Tào Minh Lãng gật đầu nói, vậy thì tốt, khoảng thời gian này quá nhiều chuyện xảy ra. Ngự quỷ xã chúng tôi đã tổn thất rất nhiều người. Các vị đến thật đúng lúc. Sau đó Tào Minh Lãng phân công nhiệm vụ cho mấy người chúng tôi. Tôi được sắp xếp đến Tây Giao. Lâm Tịch và những người khác thì được phân tới những nơi khác. Trước lúc tách ra tôi nói với bọn họ, nước ở Bắc Hải hơi sâu. Mọi người làm nhiệm vụ nhớ cẩn thận. Nếu gặp nguy hiểm gì, lập tức nhắn tin cho tôi. Sau đó tôi đi theo một tiểu đội đến Tây Giao. Trong tiểu đội có một cô gái trẻ, than phiền. Từ sau khi phó bộ trưởng ngự quỷ xã chết, ngày nào cũng có quỷ bắt không hết. Cứ như có người cố tình thả những con quỷ này ra vậy. Một người đàn ông trung niên an ủi, đừng nghĩ nhiều nữa, làm tốt việc của mình là được. Sau đó lại nói với tôi, cậu em, quỷ ở Bắc Hải rất hung dữ. Lát nữa lúc bắt quỷ, nếu cậu thật sự không địch lại thì trốn sau lưng tôi. Tôi gật đầu rồi trò chuyện với anh ta. Nhờ vậy tôi mới biết, người đàn ông trung niên này tên Chính Nam, là một ngự quỷ sứ cấp 4, cũng là đội trưởng của tiểu đội này, có kinh nghiệm bắt quỷ rất phong phú. Chúng tôi cũng tới trước cổng một trường học. Chính Nam nói với mọi người, ở đây có 2 con quỷ cấp khủng bố, chỉ cần chúng ta cẩn thận một chút thì sẽ không có vấn đề lớn. Nhưng sau khi tôi bước vào trường học, liền phát hiện chuyện không đơn giản. Quỷ khí tràn ngập trong không trung này đã hình thành từng đám mây đen. Sao có thể chỉ có 2 con quỷ cấp khủng bố? Thấy tôi đứng yên tại chỗ không nhúc nhích, Chính Nam hiểu lầm rằng tôi sợ, liền vỗ vai tôi rồi nói, lát nữa cậu đừng xông lên trước. Trước tiên xem chúng tôi bắt quỷ thế nào. Trong lúc nói chuyện, mấy người chúng tôi đã đến tầng 1 của trường. Cách những người này tìm quỷ rất đơn giản, chính là tìm kiếm từng chút một. Rất nhanh chúng tôi đã ở trong một phòng học, nhìn thấy một nữ quỷ mặc đồ trắng. Chính Nam ra lệnh, ra tay. Mọi người lập tức triệu hồi quỷ khế ước, ùa lên cùng lúc, ăn trên nữ quỷ này. Sau đó Chính Nam nói, chắc vẫn còn một con quỷ nữa. Vì thế mọi người lại bắt đầu tìm kiếm kiểu cháy. Cả tòa nhà dạy học đều bị lục tìm hết, cũng không tìm thấy con quỷ còn lại. Cô gái trẻ lúc trước lên tiếng hỏi anh ta, có khi nào chỉ có một con quỷ không? Chính Nam lắc đầu nói, tin tức từ tổng bộ chắc sẽ không sai. Đúng lúc này, một người đàn ông đột nhiên kinh hô, tôi nhìn thấy rồi. Con quỷ đó ở sân sau. Vì thế mọi người đều chạy về phía sân sau. Tôi vội nhắc Chính Nam. Chính Nam cười nói, yên tâm đi, không sao đâu. Khi chúng tôi đến sân sau thì phát hiện, ở đây chỉ có một căn nhà cũ cô độc. Một con quỷ có khuôn mặt thối rữa đột nhiên xuất hiện. Chính Nam và những người khác vội đuổi theo. Một người đàn ông cùng quỷ khế ước của mình lóe lên một cái, liền chặn ngay phía trước con quỷ này. Rồi hắn thúc giục Chính Nam, tôi chặn con quỷ này, các anh mau ra tay. Nhưng Chính Nam lại hét lớn, mau chạy. Hắn phát hiện lại có một con quỷ xuất hiện sau lưng mình. Chỉ thấy con quỷ này vươn tay, tóm lấy con quỷ mặt thối rữa,
rồi như ăn đồ ăn vặt, nhái nát con quỷ nam kia. Đây là quỷ cấp ác mộng. Tất cả mọi người đều sợ đến mềm chân. Tôi gọi một tiếng. Trần Hy, ra đây. Khoảnh khắc sau Trần Hy liền xuất hiện. Cảnh tượng bất ngờ này khiến tất cả mọi người có mặt đều kinh ngạc. Tên này là ngự quỷ sứ cấp 5. Nhân vật cấp đại lão như vậy sao lại tới đây? Mà vừa xuất hiện, Trần Hy đã nói, chỉ thấy nó lóe người một cái, liền bóp lấy cổ con quỷ cấp ác mộng kia. Ngay sau đó, một con bướm đỏ thẫm đột nhiên lao ra từ người Trần Hy, rồi lập tức nuốt chửng con quỷ cấp ác mộng này. Tôi cũng hơi kinh ngạc nhìn cảnh này. Trần Hy vậy mà lĩnh ngộ quỷ ký mới. Tiểu huynh đệ, cậu đúng là kín tiếng thật. Biết sớm cậu là một ngự quỷ sứ cấp 5, chúng tôi đã không căng thẳng như vậy. Tôi không tiếp lời này, mà hỏi ngược lại, loại quỷ cấp ác mộng này nhiều lắm sao? Chính Nam khó xử giải thích. Trước kia căn bản không có quỷ cấp ác mộng, từ sau khi phó bộ trưởng chết, chúng thường xuyên xuất hiện. Tôi xoa cằm bắt đầu suy nghĩ. Thông qua lần giao thủ vừa rồi, tôi cảm thấy con quỷ cấp ác mộng này là do người khác bồi dưỡng ra. Xem ra nước ở Bắc Hải này còn sâu hơn tưởng tượng. Rất nhanh, đoàn người chúng tôi đã trở về tổng bộ ngự quỷ xã. Vừa vào cửa đã thấy đông người đứng trong đại sảnh. Chỉ thấy Tào Minh Lãng đứng ở vị trí trung tâm, bất lực nói, chuyện của anh chúng tôi cũng rất bất lực, nhưng hiện tại cách tốt nhất là bảo toàn thực lực. Bây giờ chúng ta đi cứu anh Trung thì chẳng khác nào đi nộp mạng. Anh Trung đề bạt tôi làm quyền phó bộ trưởng, anh ấy là ân nhân của tôi. Tôi còn đau lòng hơn tất cả mọi người ở đây. Tôi hỏi ngự quỷ sứ đứng trước mặt mình, chuyện gì vậy? Ngự quỷ sứ kia mặt đầy lo lắng nói, nhưng hiện tại ông ấy bị kẹt ở Tam Hạng Khẩu, ở đó có rất nhiều quỷ cấp ác mộng. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Chính Nam là người đầu tiên lên tiếng, bộ trưởng tôi nghĩ nên đi cứu đại ca Trung Hải. Tào Minh Lãng tỏ vẻ khó xử nói, Chính Nam, anh nên biết Tam Hạng Khẩu có 3 con, có sức mạnh cấp ác mộng, mà chúng ta chỉ có mình tôi là ngự quỷ sứ cấp 5. Tôi không muốn để mọi người đi nộp mạng. Sau khi tôi tìm một vòng mà vẫn không thấy 3 người Vân Lâm, liền biết chắc chắn đã xảy ra chuyện. Tôi lên tiếng hỏi, sao Trung Hải lại bị kẹt ở Tam Hạng Khẩu? Tào Minh Lãng tỏ vẻ hối hận nói, chuyện này cũng trách tôi. Tôi sắp xếp 3 người Vân Lâm đi bắt quỷ, không ngờ họ lại tự ý quyết định đi đến Tam Hạng Khẩu. Sau khi đại ca Trung Hải biết được, liền vội vàng đến Tam Hạng Khẩu cứu họ. Tôi cản cũng không cản được. Tôi trực tiếp ngắt lời chất vấn, là họ tự ý đi hay là do anh sắp xếp? Tào Minh Lãng lập tức sa sầm mặt, cười khẩy một tiếng, nghĩa trên mặt chữ, nghe không hiểu à? Chính Nam lúc này đứng ra nói, trước tiên đừng tranh cãi chuyện này nữa, chúng ta mau đi cứu người. Lập tức có người phụ họa, không sai, chúng ta mau đi cứu người. Lần này Tào Minh Lãng không giả vờ nữa, trực tiếp lên tiếng ngăn cản. Hiện tại tôi là quyền phó bộ trưởng, tôi nói không cho đi cứu người thì tất cả mọi người không được đi đâu cả. Tôi lại lên tiếng, bây giờ anh không còn là quyền phó bộ trưởng nữa, anh là cái thá gì? Anh nói không phải thì không phải à? Tôi lấy thẻ thân phận ra cho mọi người xem, bởi vì tôi là phó bộ trưởng chính thức của ngự quỷ xã Bắc Hải. Mấy ngày trước Trung Hải vừa bổ nhiệm, Chính Nam bước lên xem kỹ thẻ thân phận rồi nói, không sai, Mạc Lâm chính là phó bộ trưởng. Tào Minh Lãng lộ vẻ hoảng hốt. Nếu thật sự để Mạc Lâm đi cứu Trung Hải ra, vậy hắn sẽ gặp rắc rối lớn. Thế là hắn cố tỏ ra bình tĩnh. Dạ, thẻ thân phận này là giả. Tất cả mọi người đều im lặng. Đều là người cũ của ngự quỷ xã. Thẻ thân phận thật hay giả nhìn là biết ngay. Tôi quét mắt nhìn mọi người một vòng, rồi lạnh lùng hỏi, còn ai nghi ngờ thân phận của tôi thì đứng ra đi. Rất nhanh, vài người phía sau Tào Minh Lãng lên tiếng, đừng giả vờ nữa, ngươi chính là giả. Thẻ thân phận của người chắc chắn cũng là giả. Tôi lạnh lùng ra lệnh, tất cả mọi người theo tôi đến Tam Hạng Khẩu cứu người, kẻ nào không nghe lệnh. Sau đó tôi quay đầu hỏi Chính Nam bên cạnh, ngự quỷ sẽ xử lý phản đồ thế nào? Chính Nam chậm rãi thốt ra 2 chữ, xử tử. Tôi gật đầu, rồi lại nhìn về phía Tào Minh Lãng và đám người kia. Bọn chúng đều là phản đồ của ngự quỷ xã. Tào Minh Lãng cười lạnh một tiếng, ha ha, để ta xem ai dám động vào ta. Ngay sau đó hắn triệu hồi quỷ khế ước cấp ác mộng của mình, sát ý khủng bố lập tức bao phủ toàn bộ đại sảnh. Tôi hừ lạnh một tiếng, Trần Hy, ra đây. Trên gương mặt bình tĩnh của Tào Minh Lãng lộ ra vẻ nghiêm trọng. Thằng nhóc này sao cũng là ngự quỷ sứ cấp 5, chuyện hơi khó giải quyết rồi. Tôi lại lên tiếng, Sở Hành, ra đây. Lại một con quỷ cấp ác tiếp theo, Trần Hy liền lao về phía quỷ khế ước của Tào Minh Lãng, tát mạnh qua đó. Một luồng lửa đỏ thẫm liền bao phủ toàn thân con quỷ khế ước kia. Trên mặt Sở Hành lộ ra vẻ kinh ngạc. Trần Hy này vậy mà lĩnh ngộ loại thứ 2, quỷ kỹ, cũng không chịu thua, liền thi triển quỷ kỹ hồn liên của mình, trực tiếp đóng băng xuyên qua ngực con quỷ khế ước. Ngay sau đó Trần Hy kéo con quỷ khế ước xé thành 2 nửa. Cuối cùng Sở Hành và Trần Hy đem con quỷ này chia nhau nuốt chửng. Sắc mặt Tào Minh Lãng tái nhợt. Tôi không để ý đến hắn,
mà nói với những người khác. Áp giải hắn xuống, đợi Trung Hải về rồi những người còn lại theo tôi đi cứu người. Còn ở phía bên kia Tam Hạng Cảng, Lâm Tịch nhìn đám quỷ nhiều không đếm xuể trước mắt. Sao lại có nhiều quỷ như vậy? Phượng Minh Vũ suy đoán, có lẽ chúng ta bị tính kế rồi. Lâm Tịch vừa lấy điện thoại ra, vừa tức giận nói, đúng là quá nham hiểm. Tôi gọi cho Mạc Lâm ngay. Sao lại không có tín hiệu? Phượng Minh Vũ thấy vậy bất lực nói, xem ra đúng là bẫy rồi. Trước tiên nghĩ cách sống sót đã. Nói rồi liền xông lên. Mà Vân Lâm và Trung Hải cũng đang toàn lực chống đỡ. Đám quỷ lao tới phía trước. Lâm Tịch thầm thở dài trong lòng. May mà Trung Hải là một ngự quỷ sứ cấp 5. Nếu không lần này thật sự chết chắc rồi. Ngay sau đó cậu ta cũng xông lên. Trọn vẹn hơn 2 tiếng trôi qua, đám quỷ cấp thấp trước mắt đã bị cấm thuật tiêu diệt. Đám người Lâm Tịch cũng đều lộ ra vẻ mặt mệt mỏi. Ngay khi bọn họ chuẩn bị rời khỏi nơi này, một con quỷ cấp ác mộng đột nhiên xuất hiện. Đôi mắt nó đỏ ngầu. Trong sâu thẳm ánh mắt lộ ra thứ khiến người ta khiếp sợ. Lâm Tịch đứng ra trước nói, tôi sẽ cản con quỷ này. Các anh nghĩ cách trốn đi. Đám người Lâm Tịch biết bây giờ không phải lúc chần chừ, nhưng bọn họ vừa đi được vài bước đã dừng lại. Phượng Minh Vũ mặt xám như cho nói, thôi, không cần đi nữa. Không ai trong chúng ta thoát được đâu. Chỉ thấy phía trước lại xuất hiện một con quỷ cấp ác mộng. Lâm Tịch nghiến răng, đừng bỏ cuộc. Mạc Lâm nhất định sẽ tới cứu chúng ta. Ngay sau đó liền xông lên. Quỷ khế ước của Trung Hải giao chiến với một con quỷ cấp ác mộng khác, đánh nhau kịch liệt. Nhắc tới khó phân thắng bại. Còn 3 người Lâm Tịch liên thủ vẫn bị quỷ cấp ác mộng đè đánh, căn bản không chiếm được chút lợi thế nào. Lâm Tịch vung một thanh trường kiếm đâm về phía quỷ cấp ác mộng. Khoảnh khắc tiếp theo, trường kiếm chém đứt cánh tay con quỷ cấp ác mộng. Nhưng còn chưa kịp để Lâm Tịch vui mừng, cánh tay của con quỷ kia lại mọc ra. Ngay sau đó con quỷ cấp ác mộng đó lao thẳng về phía Lâm Tịch, rồi dùng một vuốt móc về phía bụng Lâm Tịch. Lâm Tịch lóe người, né được đòn chí mạng, nhưng bụng vẫn bị rạch ra một vết thương rất sâu. Ngay lúc Lâm Tịch tuyệt vọng, một tia sét đột nhiên giáng xuống. Ầm một tiếng, con quỷ cấp ác mộng kia bị đánh tan thành nhiều mảnh. Chính Nam đứng bên cạnh kinh ngạc không thôi, khá lắm. Vị phó bộ trưởng này vậy mà còn biết dùng lôi phủ. Không ngờ tôi lại hối hận vỗ trán. Mẹ nó, sao mình lại quên phải bắt quỷ rồi. Một con quỷ cấp ác mộng, một ngày có thể tạo ra 800 minh tệ, một tháng là 2.400.000 minh tệ. Đúng là lỗ nặng rồi. Cùng lúc đó, đám người Trung Hải đã áp chế được một con quỷ cấp ác mộng khác. Mắt thấy bọn họ sắp ra tay kết liễu, tôi vội tiến lên ngăn lại. Đợi đã, con quỷ cấp ác mộng này giao cho tôi xử lý. Trung Hải tưởng tôi định khế ước con quỷ này, liền vội nhắc nhở. Nhưng con quỷ này là do người khác bồi dưỡng ra, căn bản không thể thu phục được. Tôi cười nói, giao cho tôi là được. Nói rồi tôi bước lên trước, đặt một tay lên đầu con quỷ cấp ác mộng này. Ngay sau đó con quỷ này bị thu vào chính quỷ thư. Họ tên Lý Trung Dương Thư, cảnh giới cấp ác mộng, kỹ năng không, sản xuất minh tệ 800 mỗi ngày. Tôi âm thầm bắt đầu tính toán. Hiện tại mình đang sở hữu 9 con quỷ cấp ác mộng, một con quỷ cấp chí mạng, thu nhập mỗi ngày là 15.000 minh tệ. Ngay lúc tôi đang vui sướng không thôi, chính quỷ thư lại tự động lật đến trang đầu. Một hàng chữ tự hiện lên, bắt 20 con quỷ, thưởng một lá vạn diệt trấn tiên phù. Tôi không nhịn được nuốt nước bọt. Đây là giao nhiệm vụ mới à? Trấn tiên phù nghe thôi đã thấy cực ghê gớm rồi, còn bắt 20 con quỷ, chẳng phải quá đơn giản sao? Ngay sau đó tôi nhìn Linh Khê hỏi, sao các cậu lại tới đây? Nhắc tới chuyện này, Linh Khê liền rất tức giận. Tên Tào Minh Lãng kia bảo chúng tôi tới đây bắt quỷ, không ngờ lại là một cái bẫy. Hắn muốn hại chết chúng tôi. Quả nhiên giống như tôi đoán. Sau đó tôi liền nói với Trung Hải chuyện vừa xảy ra ở ngự quỷ xã. Trung Hải nghe xong thì nổi giận đùng đùng. Tên chó chết Tào Minh Lãng này đúng là chỉ mong tôi chết. Về rồi tôi sẽ thẩm vấn hắn thật kỹ.